Việc chào mọi người đã quay trở lại đây làm việc hội thảo. Buổi sáng nay có thể vắng hơn 2 ngày vừa rồi là vì một số chuyên gia của JVN cộng với người tham dự tham gia một lớp về toán tài chính định lượng ở cái nơi khác, dùng phần mềm và những thuật toán để những cái chúng ta ở đây thì bắt đầu sáng nay thì giáo sư Phạm Huyên sẽ trình bày với chúng ta về việc dùng cái quá trình bán mô tốt để mà giải quyết những cái mô hình vi phạm của thị trường. To the evolution of volume motion. And so a natural candidate
okay, to model this price when you observe one data every hour. Okay, we could rely on a model based on volume motion. Okay, so okay, it is reasonable. Okay, based on this observation of the price process. Okay, we use the diffusion or model based on volume motion. Okay. But now, what happens if you observe this process on a final scale? Okay, so typically, when you have a model for the price process, a fundamental question of interest is to estimate the volatility, which is a key measure for the financial risk. Okay, and so when you have no parametric model for the volatility, a natural estimator to estimate the volatility, is a quadratic variation or realized volatility, or also called the signature plot. Okay, so you observe, assume that you observe your price process with a time step observation tau, for example 1 hour. Okay, then you define this quantity based on the observation of the price process at any time I tau. Okay, so you look at the square of the increment of your price process over the time 0 up to time capital T. Okay, so this is called the signature plot, and will stress the dependence. It depends on your time step observation. Okay. So what is known is that if your price process behaves indeed like, for example, a volume motion, then it is well known that such quantity should converge when the time step goes to 0 to the realized volatility of your price process. Or sigma is the volatility of your price process. And the accuracy of this estimation is of square root of tau. So this means that in principle, if you think that your price process behaves like diffusion process, then it will be optimal in principle to pick your time step observation as small as possible, because you will have a better estimation of your realized volatility. Okay, but what happens in practice? If you look at this signature plot, in practice, here is what you observe, the evolution of the signature plot. And so you see that, when tau here, so after the signature plot, the realized volatility, and here the time step observation. And so you see that in fact, when tau becomes small, the signature plot becomes very unstable. It is not flat, as you can expect if we had a diffusion model, but it becomes very unstable, and in fact it almost explodes when tau goes to 0. Which means that probably the diffusion model is not good to reflect what really happens to this context. Okay, and so in fact, if you look at the price process, now you observe, you go to a thinner scale, so you observe now one data every second, on one day. This is, you see what happens. Now you see the evolution of the subtype. So now you go to a thinner scale, every one data every second. And so you observe that now the price process do not behave like a diffusion model. You see, this is not the picture of volume motion. Instead, it looks like rather, in fact, a jump process, it's like a process, it jumps, at the, so it's constant, it's quite constant, and it jumps at some
at some random times. Okay, and so this is really what happens. So you find you have a price which is discrete, okay, in sense. Okay, and so to understand in fact what happens, okay, let me introduce you to the microstructure, so a quick introduction. Okay, and let us look at the limit of the book. Okay, so in practice, what happens in electronic market? So here I got the price, okay, and here's this column. So on the left side, okay, you have all the order submitted by participants who want to buy the stock. Okay, and on the right side, okay, you have all the orders, okay, submitted by the participant who want to sell the stock. Okay, and the column represents the volume of how much share they want to buy or sell. Okay, and so the highest price, okay, at which participants want to buy is called the best bid, okay, and the lowest price at which participants want to sell is called the best ask. Okay, and there is, as you see, okay, in general, okay, the best bid do not coincide with the best ask. So of course, when you want to buy at a lower price than the best ask, okay, and so the gap between the best bid and the best ask, okay, is a bidder spread, okay, which is in some sense a measure of the illiquid market, which means that, okay, it means that when you want to submit some order to buy asset, okay, then on the counterpart, people want to sell this price, so it's not liquid, so you do not find immediately someone who is ready to accept your execution. Okay, so it's right, the market is liquid, so you have to wait some time that someone is coming and accept to buy your order. Okay, so here, this is a picture of the limit order, okay, at some time t. And then, okay, what happens is that people arrive in the market. Okay, so some people, okay, some impatient trader, okay, want to buy assets, so they go to the best bid. Okay, and so when they go to the best bid, okay, they remove the first slide, okay, and then get the limit order book removed over time. Okay, and so the price here usually equals the price which is between the best bid and best ask, which is usually called the bid price. Okay, then we move according to the arrival of traders who are ready to want to buy or sell. Okay, so in such context, okay, there are essentially two kinds of participants in the market. So there are participants which are called market maker. Okay, there are people who in fact submit orders on the bid side, so people who submit orders who offer, okay, some volume to buy, and people who offer some volume to sell. And there are okay, people, okay, who want to have some position in the stock, and so they want to liquidate. And so if they want to liquidate, okay, they submit market order, but if they are ready to go on the bid side, okay, in order to buy immediately some stock, and if they want to buy assets, they go immediately to the right side, okay, in order to find immediately someone who is ready to sell the asset. Okay, so this is the limit of the book. Okay, and so let me give some stylized facts about high frequency data. Okay, so what we see that in fact by nature the price are discrete. Okay, so which means that the price can move, okay, along the decrease. So prices are not continuous like in the Cash's model, but prices are discrete. Okay, so the price, okay, are discrete, so they move
minimum increment between two primes is called the peak size. Okay, so the peak size is about 0.05. Okay, so primes are discrete. Okay, in space, so they move along this peak grid. What we also observe is that we have irregular spacing of jump times, which we usually call the clustering of trading activity, which means that there are some periods where the price moves a lot. Okay, so there is a lot of trading activity. Okay, and there are some periods which is more quiet. Okay, where in fact there is no the price tends to be stable, and no one wants to trade. Okay, so this is what we can observe. So usually, okay, you observe a lot of activity here, and then it becomes more quiet. Okay, so you have this irregular spacing of jump times. Okay, with reflect the fact that trading activity in some period is very active, and in some period it becomes less more quiet. Okay, and another important microstructure effect is a mean reversion. Okay, mean reversion means that in fact you have a negative autocorrelation of consecutive variation time, which means that okay, usually when the price jumps upward, it is often followed by a downward jump. Okay, so it's very rare that the price there is a trend in the price. Often okay, you have a mean reversion in the stock price. Okay, so in other words, you have a negative autocorrection of consecutive variation price. Okay, so this is some basic style fact of high frequency data. And so as I said in the introduction, so microstructure high frequency finance have attracted a lot of interest, okay, both in the financial literature, but in the academic and professional. And there are essentially two main streams of literature. Okay, so you have the literature, okay, which focus on model of intraday asset price. Okay, so there are models where they start from the macroscopic diffusion, okay, so latent process approach, and then they consider that there is some microstructure noise, so there are some noise on the macroscopic approach, on the macroscopic price process. Okay, so I see some literature here, and also, in the opposite way, there are literature which start from the macroscopic point of view, so they start directly by modeling the price process in the macroscopic scale, so starting from the point process approach, and then try to recover the macroscopic scale when the time scale becomes large. Okay, and so most of these models are quite sophisticated, and they essentially intend to reproduce microstructure effect and often for purpose of volatility estimation. Okay, and on the other hand, we have a large important literature which focuses on high frequency trading problem. It's a model where you want to trade in the limit order book. Either by using market making or liquidation. So in this literature, we use essentially a stochastic control method, but often in this literature, the model rely on classical model of asset price, so typically arithmetic or geometrical emotion or maybe a diffusion model. Okay, so there is some gap between the literature which is very sophisticated, in order to produce a price model of microstructure. And on the other hand, you have a literature focusing on trading problem in the limit order book, but using a rather simple model.
Okay, and so the objective of this work is in some sense to make a bridge, okay, between these two streams of literature. Okay, that is construct a simple model, okay, for a surprise in limit order book. Okay, simple but anyway realistic in the sense that we want to capture, okay, the main stylized fact of microstructure. Okay, that I have described previously. Okay, so clustering of jump times and mean regression. We want a model which diffuse on the microscopic scale. So when we look at the microscopic scale, we want to obtain a diffusive behavior. We want a model which is easy to estimate and simulate. Okay? This is important from a practical point of view. And on the other hand, okay, we want also a model, okay, which is okay, not only not only descriptive, but which can also be used, okay, used in sense that it is tractable, okay, when you want to deal with high frequency trade because when you have a model, the model is not only to describe what you observe, but also you want that it can be used, okay, in practice for training program. Okay? Okay, so this is the main objective of this work. So, in fact, in this talk, okay, I will mainly focus on the description of the model. Okay, I will not focus on the second part, which is in the component paper. So I will not focus on the training feature. Okay, and so the model we propose, okay, is a Markov renewal model, also called a semi-Markov model. Okay. Okay. And so the starting point is the following. So first, okay, we start from model-free description of the asset in price. Okay, so the asset in price, okay, we denote by PT. Okay, and so as you see, okay, the price, okay, when you look at the microscopic scale, okay, it's in fact a pure jump process. So since it is a pure jump process, okay, we can always model through two components. Okay, so first component is the timestamp Tk, okay, which represents the jump times, okay, to which we associate, okay, the counting process. Okay, that is the count of the time t, how many times it has jumped. Okay, and as we shall see, this point process will reflect, okay, the volatility cluster. Okay, and on the other hand, okay, to which timestamp, the jump times, okay, we associate the marks Gk, okay, which shall represent in fact, okay, the price increment. Okay, so for example, if Gk is equal to +1, okay, this means that the price has jumped at time Gk of 1 tick. Okay, and if Gk is equal to -1, okay, it means that the price, okay, jumped downward by 1 tick. Okay, and so here, so it means that we can always write the price this way. Okay, and here is the equation of the price. Okay, so at time T1, okay, you jump G1, okay, and then the price remains constant until the next jump time, T2. Okay, at time T2, okay, the price will jump downward by size G2. Okay, that's the price. Okay, so this is of course a very general conception. So for the moment, there is no any price process. Okay, okay, can always
we describe, okay, formulated, okay, in abstract way, in this, by the introduction of this market point process, GK. Okay, and now here comes modeling. Okay, so now we have to model, okay, both the jump times, TK, okay, and the marks, GK. Okay. How the marks evolve. Okay, and so for this we shall use Markov renewal process theory. Okay, so Markov renewal process, in fact, it is if you want, it is an extension. Okay. It is an extension of classical. Okay, so there is in fact a reading paper by these two authors who also use this theory. Okay, but more from empirical point of view. Okay, so now let me describe more in detail the modeling of this Markov renewal process for the jump time and jump map. And we first focus on the jump size modeling, okay, on the marks. Okay, and so for simplicity of presentation, okay, I will assume that the size, okay, in absolute value is equal to 1. Okay, which means that the price always jump by 1 tick. Okay, either upward or downward. Okay, in fact, it is true most of the time when we look at the data. Okay, so in other words, okay, this means that we assume that the mark GK, okay, only takes two values, +1 or -1. Okay, so +1 means that, okay, price jump upward, and -1 means that the price jump downward. Okay, and so now we want to model, okay, the evolution of this jump increment. Okay, and so we model it this way. Okay, so what does it mean? It means that, okay, given a jump in one side, okay, the next jump, okay, will be in the same direction, okay, with a probability 1 plus alpha over 2. Okay, so this means that the probability that you have two consecutive jumps in the same direction, so two jumps upward, for example, okay, is of probability 1 plus alpha over 2. Okay, so in other words, okay, the probability that you have two consecutive jumps, okay, in opposite directions, so one jump upward and one jump downward, or one jump downward and one jump upward, okay, is with probability 1 minus alpha over 2. Okay? So in other words, okay, so this means that, okay, we model the jump increment as a Markov chain, okay, with this symmetric function matrix. Okay, so this is a rather simple modeling, okay, but for the fact that we do not assume, of course, that the jump increment are independent. Okay, here we put a dependence between jump increment, okay, through this Markov chain. Okay. And so the nice feature of this modeling is that the coefficient alpha here, okay, the coefficient alpha which appear in this transition matrix, okay, in fact, it can be viewed as a correlation, okay, between two consecutive price increments. Okay, so this means that, okay, you can view alpha as a correlation between two consecutive price increments. And so you have an easy estimation of this coefficient alpha. And in data, okay, you observe that alpha, okay, is about minus almost 90%. Okay, which means that you have a strong negative autocorrelation of consecutive price return, or if you want, a strong mean regression of price return. Which means that most of the time, when you have a price upward, is immediately followed by a price downward, in the opposite direction.
Okay. Next, we model the jump times. Okay, so the simplest way to model jump times, of course, is to assume that jump times behave like a Poisson process. But of course, it is too simple modeling. Okay, and in order to extend this the Poisson process, okay, so I recall that Poisson process means that when you look at the interarrival times, okay, that is you look at the length between two consecutive jump times, okay, in the Poisson modeling, okay, this means that the interarrival times, okay, are IIT, identically independent and distributed, with a distribution according to exponential law. Okay, and so of course this is a too simple modeling, and so what we assume for the modeling, okay, we assume that we still look at the interarrival time, okay, and we assume that when we look conditionally on the fact that there is two jump times in the same direction or in the opposite direction, okay, we assume that it has some distribution F plus or F minus. Okay, so this means that the interarrival time may depend on the fact that you have that the jump are in the opposite or in the same direction. F plus means that this is a distribution conditionally on the fact that there is two jump times in the same direction, and the distribution F minus, okay, is a distribution of interarrival time conditionally on the fact that there were two jumps in the opposite direction. Okay, so just to that, and this modeling, okay, is an extension of Poisson process, and this is what we call a renewal process. Okay, and so in fact, we can estimate the distribution, the density of this distribution. Okay, and so here is a feature of a non-parametric estimation of the density. So here is the density of F minus. Okay, that is the density of the interarrival time conditionally on the fact that we have two consecutive jumps in the opposite direction. And so you see that you have a peak right at the beginning, which means that you have essentially immediate jump, okay, a lot of training activity in this case. When you look at the density, okay, conditionally on the fact that there is two jumps in the opposite direction, which occurs less often, then you see that there is some latency period, and then you reach a peak after some latency period. And then, okay, density decreases rather quickly, which means that you have a period of time activity in the jump price process. Okay. And actually, in fact, this model is quite easy to simulate. Okay? So essentially, what you need to simulate, okay, the Markov chain, which is easy, and then you need to simulate, okay, the jump times, okay, according to this distribution F plus or F minus. And so here I give a picture, okay, of the symmetry price when you observe 30 minutes every second, so you see that you don't have very much what you observe in practice. And if you look at this price over 1 day, okay, you see some diffusive behavior, which is also consistent, okay, with what we observe, okay, in reality. Okay, and so the rest of the story is to prove that, okay, this model, okay, is reflects well the microstructure effect. But first, okay, as I said in the introduction and in the objective,
Okay, so one of the objectives of this model, okay, is to first to have a model, okay, which display, and capture the main stylized fact of microstructure effect, but also on the other hand, we want a model which is tractable, okay, when we want to deal with trading problem. And typically when we want to use this model for high frequency trading, so typically you will use stochastic control techniques, so PD method, etc. And in order to be able to use PD method, you have to embed your model into Markov system in order to use dynamic programming method and the PD method. Okay, and so it appears that our price process can be embedded in a Markov system. Okay, and so this is why we call this also a semi-Markov process. So the price itself, okay, is not Markov. Okay, unless it is a Poisson process, typically the price process is not Markov. But it appears that, in fact, if you embed the price process by considering a suitable additional variable, state variable, it is a Markov process. Namely, in fact, if you consider these two state variables, so IT, which represents the last jump price direction, so it means that any time t, you observe if your price has jumped upward or downward. So this is something that you can observe easily. So if the price has jumped downward, the last price has jumped downward, it means that price is equal to -1, and +1 if it has jumped downward. And also you need to consider this variable S capital T, which represents in fact the elapsed time since the last jump. So now at time T, we look how much time, how much time there is between the last jump. So this is of course also a variable which is observable and that will be known by ST. And so the property is that the price process, when you embed, that when you consider the triple pi t, IT, ST, it is a Markov process. Which means that at any time t, you get all the information that you need, just by observing the price process, the last jump price direction, and the elapsed time. And then based on these three observable state variables, you have a Markov process, and also what is also important is that you have an explicit expression of the generator of your Markov process. So it is a really easy infinite imagine. And so this, the expression of this generator is crucial when you want to apply a stochastic control. So in particular, in the expression of this generator, you see these two quantities, H plus and H minus. So H plus essentially represent the jump intensity for two consecutive jumps in the same direction, and H minus, which is here, represent the jump intensity of jump, for two consecutive jumps, but in the opposite direction. So here again, you can estimate the jump intensity of H minus, H plus, and so of course you observe that here is the value of H minus, the value of H plus. So you see that as expected, that the value of the jump intensity for two consecutive jumps in the opposite direction is much larger than the jump intensity
in two opposite directions, which reflect the fact that you have a many relation feature and you have more often jump in the opposite direction. Okay. And so now, okay, some mathematical property, okay, which in order to formalize, quantitatively, the microstructure effect. First, by relying on the central limit theorem for Markov-Newell process, we can prove that indeed our Markov-Newell process, when you look at the macroscopic scale, has a diffusive behavior. So mathematics means that if you rescale your price process, then when you look at the macroscopic scale, so when capital T goes to infinity, at the limit, when you obtain a diffusive behavior, with the macro, so W is the volume motion, and sigma infinity is, if you want, the macroscopic variance, that you can explicitly identify. And so the macroscopic value is explicit here, in terms of the lambda, which is the intensity of jump, and alpha, which is this parameter of mean relation. Sorry, when alpha is negative, the price is yes, we observe that when alpha goes to alpha is always between -1 and +1. No. When alpha is negative, it means that you are mean relation effect. It means that when you jump upward, it is immediately followed by a jump down. It's not the trend. It's not the trend. It's just the correlation between two consecutive paths. And so you see that when alpha goes to 1, it means that when you have a trend effect, then the bias is very large. And when alpha goes to -1, which means that the price is always exists, then when you look at the macroscopic variance, it's almost flat. That's why the variance goes to 0. And we also have, in this context, we can also compute explicitly the signature plot for the Markov process. And here, more precisely, I compute the mean signature plot, that is the mean of the signature. And you see that it consists in two parts. So the first part is constant, not depending on the time step observation, and it is precisely by the macroscopic variance. And you have the second part, which depends on tau, the time step observation, and which is explicit in terms of the Laplace transform of the jump time distribution. And so you have some, you can study the behavior of this mean signature plot. So when you look at when tau goes to infinity, you find that the mean signature plot converges to the macroscopic variance as expected. And when tau goes to 0, so the mean signature plot converges in fact to lambda, with the jump density. And so this means that if you look at these two expressions, you see that when alpha is equal to 0, which means when the parameters are independent, then the mean signature plot is flat. And when alpha is negative, which is the case in practice, so when you have mean regression, you see that the mean signature plot when tau goes to 0 is larger than the mean signature plot at the macroscopic scale. So you have a picture like this. So more precisely, this is what you obtain. So in green, so in blue, this is the mean signature plot, that we obtain with our formula.
when using the gamma distribution for the jump times. Okay, and in green, okay, no, in black, okay, this is the CHO plot, okay, obtained from the data. You see that our model fits quite well with the CHO plot that we obtained in practice. Okay, so now it's time to conclude. Okay, so we have a proposed Markov neural approach for market microstructure. So it's a model which is quite easy to understand and anyway to simulate. Since it is essentially based on IIE sample data, okay, we can design a non-parametric estimation. Okay, so we don't need to put any parametric model to get the jump density, jump times, etc. The Markov neural approach also allows to introduce some dependency between the price return and the jump times. Okay, it reproduces well the microstructure effect, okay, with the signature plot with the diffusive behavior of microscopic scale. Okay, importantly, okay, we have seen that okay, we can embed okay, the price process with Markov neural approach okay, into a Markov system, okay, with this is important, with observable set variable. Okay, so we need the last unified direction and the elapsed time. Okay, this point I have not time to deal with today, but in fact, okay, such a model is very convenient okay, to deal efficiently with trading and optimization problems, so either market making problem or liquidation problem. Okay, there is some disadvantage of this model is that by nature the Markov neural approach, in fact, Markov neural approach, okay, you assume that the jump times okay, are high, which is not really the case in practice. And so there are some work in order to relax such assumption. And maybe the last extension okay, would be to consider an extension of this model to a multivariate price model. Okay. I found it very, very interesting presentation. My question is, when goal is variable, it is not 1 minute, 5 minutes, maybe 1 day. So can you prove that this model will go to semi-large market here? Yeah, right. So interval longer, so it can be close to 16 market here. Yeah. In fact, the multiples are just very much. And another question is, we talk about the kind of research in this area. There is still an open problem for research area. Yeah, as I said, the introduction. Okay. So here, okay, there's always in the introduction, there are a lot of other adaptive models okay, which intend to reproduce the microstructure. Okay, but maybe more complex and maybe more realistic. In particular, I can think about the box process approach, which is also a nice model in order to reproduce this universal effect. But the problem is that if you want to apply this model for high frequency trading, so we want to go in a microstructure market. Okay, the problem is that such models are not very practical because they rely on the whole process. Okay, you also have Markov property, but the additional step variable has intensity which are not directly observable. While here in this approach, the step variable are directly the last unified direction in the elapsed time, and these are quantity that you can observe directly on the market.
I have two small questions. The first one is about whether the model is suitable for the markets, which are driven by market makers like the Nasdaq. The other question is about how can you estimate the model when an investor makes investments in two different markets? International. No, so here it's a market suitable for trying to apply something for so for really important price or for entire future market, which is quite unique. This model, okay, we describe in fact the mean price. So we assume that the big aspect is always constant. So it's quite one. It's well adapted to market, which is rather liquid, because it's spread, which is constant. And second point is that this model is essentially for the moment univariate. Okay, you see here, okay, I model the jump of one price. So one direction that we are currently investigating is to extend to a multi-value price process model in another context. With the possibility. Okay, so the model, if I understand, basically the model is univariate and is discrete, not continuous. Yes, it is true. It is true. Because price. So the model that Dr. Quang said that yesterday, that we have the model for the price process. The price process in Vietnam, and we have the content that every day that it cannot move without outside 5%. So this can be adapted without the sort of formula. I think have you invested in the day when it's jumped to unit? Yeah. In fact, here I say just for simplicity of presentation, I assume that the jump by Germany by 1, but it is not easy in fact to extend to the days where you are arbitrary on the other side. Just by additioning another random variable. In fact, the paper we consider arbitrary jump size, not only one thing to this. But in fact, this most of the time, okay, only when the context that we are consider, most of the time is the function just done by one thing. It's very rare that the function done by more than one. Nhiều assets khác nhau ở đây sự Very pleased to attend this conference and very delighted to be invited for a presentation at this workshop. So my presentation is not about quantitative finance, or that you will not be disappointed about this presentation. This paper is about diversification benefits, and we focus on various asset classes in the United States. This paper was written by myself with two colleagues of mine, one from Hanoi Business School in France, Mohamed, and the other one is from San Diego University. I can speak in Vietnamese, French, or English. What should I do? It's up to me. I prefer, yeah.
I will try to keep it simple and as short as possible. So here you have my website where you can find information about my research. I specialize in international finance and energy finance. Okay, so now let's move to the next slide. Here's a plan that I will pursue during this presentation. I will first talk about the purpose of this paper, the economic motivations, contributions, some elements about the methodology, what we use to solve the question. The data will be introduced and empirical results will be discussed very, very quickly because I have only 30 minutes for this short presentation. And I give some concluding remarks at the end. Okay? So, this is the purpose of our paper, which is very, very simple. We try to investigate whether investors can obtain diversification benefits through a comprehensive analysis of the combination between different asset classes in the United States. We also examine whether additional gains can be achieved between in normal and contagion periods, and we compare the benefits we obtain. Okay? So there are two main objectives from this paper, and as said before, our focus is on the US securities market. So the paper is motivated by several reasons. The first motivation we have here is that during the turbulent times or times of crisis, investors might not achieve diversification benefits when they are needed most. Why? Because during contagion periods or crisis periods, all asset classes will move together. It's a common finding from previous iteration. And we doubt this conclusion because we are thinking that we can do something better, right? And we can still obtain diversification benefits by doing some very efficient combination of asset classes. Here you see that past studies have suggested that there are higher linkage between financial markets during times of crisis or turbulence that will lead to the reduction of diversification benefits at both national and international levels. So here are some references in the literature. I will not detail this. The second motivation is that actually we are living in a world of very complex systems. And this complex system is characterized by multi-factors drivers. Basically, like simply when you want to price an asset, you use to employ the capital asset pricing model with one or two factors. The first one factor is the market factor, right? Which is the stock market index. Like in Vietnam, you have the VN index. In France, you have the CAC 40 index, or in the US, you have the S&P index. The second factor could be the exchange rate when you invest abroad. Okay, when you invest abroad, you expect to receive some revenues, and that revenues will need to be converted into Vietnam dollars, right, to satisfy the consumption purposes. Then, because we are living in the world of multi-factors, or of many factors that can drive the asset price returns, then we need to consider the following phenomena. The first one is that even you hold all the assets that compose a market index.
the volatility or the risk of this index or this portfolio is still high. And over the past, we have seen very significant volatility of stock market indices. So, the second observation that we can make here is that even for well-diversified portfolios, when they are constructed within the same type of asset within a particular asset classes, the volatility is very high because assets of the same assets that belong to the same class are likely to behave similarly. They can move downward or upward together because they are likely to be driven by the same factors simply. So the first fact implies that there is a unique systematic factor that limits diversification benefit, and you remember that according to the traditional finance theory, if you invest in stocks, okay, you can obtain significant or substantial diversification benefits when you add up to 30 stocks into the portfolio. Out of 30 stocks, the diversification benefit is very marginal, okay, which can be neglected. The second fact here implies that each asset class is mainly driven by its own unique factor or some common factors that we are showing in the next slides. Now, high volatility, successive prices will lead investors to seek diversification benefits somewhere other than stock markets, because stock markets are becoming higher and higher risky. Any investor in the world thinking about other new asset classes like I don't know, some alternative investment opportunities that you can think about. Real estate, you put some money in the housing markets, you put some money in the precious metals markets, or some agricultural products. Here I'm talking about the financial markets for commodities. We are, for example, invest or buy futures and options on commodities products, okay? That we will exchange the financial flows, not physical flows. I'm not buying, for example, wheat for my consumption purpose, but I will make my investment on futures contracts on wheat that will permit me to realize some money, to get some money, to make some money, or to get some returns from that investment. Now, the thing that we can say here is that investors can improve the risk-adjusted return of the portfolios from adding new asset classes, or from adding assets from other or new asset classes. We can think about stocks, bonds, real estate, commodities, including most of the time precious metals and oil, because they are financialized over the past decade. They also offer returns with lower correlations. Okay, so we remember that correlation plays a very important role in diversification. Because they are very weakly correlated, then people think that when I add less correlated assets into the same portfolio, I may take advantage of diversification. What we can talk about here is our paper is motivated by also this elements that past studies have two major limits in studying the diversification benefits. Let's recall that there are a lot of studies that have been done, that have been devoted to the investigation of the diversification benefits at both national and international levels. You can also add the sectoral level. But most of them treat these issues using
bilateral correlation approach. So correlation is used as the indicator for adding or not adding new assets into the portfolio you have. The second, so here you have some arguments why we will not use correlation. But for example, here, simple correlation simplifies our world, our complex world into one factor, which is statistical association between two asset returns. Okay? But to be more efficient, to be more precise or accurate on the risk assessment of portfolios, we need to focus on the covariance matrix, not on the correlation. Because the covariance matrix indicates the tendency of co-movement of two assets or two portfolios. Okay? I'm showing that correlation is not a good indicator of integration, market integration. Next. Okay? The second limit is that most of existing works only focus on one or two asset classes, or at most three asset classes. And that is not, how to say, complete. It's not a complete analysis and understanding. It will not allow us to a very comprehensive analysis of that situation. So here you can see some papers that have been done on different asset classes like real estate and stocks, you have bond and stocks, oil, crude oil and stocks, precious metals and stocks, and so on. Okay, now our consideration very quickly, we perform this comprehensive analysis of diversification across 5 asset classes in the US. Our asset classes include stocks, bonds, currencies. Currencies here I mean the spot exchange rate of major developed and emerging countries' currencies against the US dollars. Yeah, we have also real estate and commodities. For each asset class, we include all assets that are easily available and tradable. So they are liquid assets. Our final sample is composed of 27 commodities, 20 currencies, stock indices of 10 industries. So we break down the S&P index into 10 sectors because each sector may have different behavior in terms of risk-return profile. 5 series of corporate and government bonds and the real estate index. So whenever we cannot have the individual asset, we take the indices. The second contribution is we introduce a new way of measuring asset class market integration because our measure for diversification data we rely on the market integration. How best is our measure of integration? And our new approach that I'm talking here is about using the principal component analysis. I think some of you know this approach. And we examine the relative potential of diversification benefits across asset classes. Now, this measure is not new. We have adjusted the measure to adapt the measure from Printon and Road in 2009. This paper was published in the Journal of Financial Economics. Based on explanatory power of multi-factor asset pricing model. Something like we are creating or building a multi-factor asset pricing model. So we have more than one economic factors, right? Then we will regress the returns of each asset or each asset classes on the common economic factors that we have extracted from using principal component analysis. So this measure is advantageous in the sense that it reflects the sensitivities of each asset class to common economic factors.
we are, all activities or all asset returns are driven by economic factors. So it is rational to consider, to condition the dynamics of returns on economic factors, or economic fundamentals, the same thing. These measures also allows one to make proper asset allocations, because here we focus not only on the joint dynamics of different asset classes returns, but we also look at the integration dynamics between them. And by proper asset allocations, I mean, what is the best or optimal design of our portfolio? How much money are we put in stocks? How much money are we put in the bonds? And how much money are we put in the commodities? So that I maximize my returns, or the returns of my portfolio, my final portfolio, composed of different asset classes. And the last contribution is about using the principal component analysis to study contagion across asset classes and investigate its effects on the gain from diversification. What we can remark here is that this contribution is motivated by the fact that asset returns do behave differently between normal or tranquil. Putting more money in safe assets like gold. If we put a lot of money in stocks, we may lose everything. Okay. Now, any statement of contagion are dependent on the correct specification of common factors, because contagion, here we define contagion by the excess of correlation, which is significantly different from zero during crisis time, after having control for economic factors. Now, when you calculate the simple correlation, okay, this is only informative of how asset returns are associated statistically. You cannot distinguish between the correlation caused by the part of correlation caused by economic factors like exchange rate dynamics, inflation, economic growth rate, and so on, and the part which is related to asset-specific components. By asset-specific components, I mean the size of the board of directors, the firm, the number of employees, the business lines, or the activity lines of the company. So the specific risk or specific part of the company. But using this approach, we are able to separate the common factors from the specific factors. Now here, this is the contagion that we define. Contagion exists whenever the correlation of the residuals from the principal component regressions after fundamentals have been accounted for is significantly different from zero. So we have some kind of significant correlation. So the residual correlation, not the correlation caused by the economic factors. Now the methodology we consider, so asset classes in the US, we construct the principal components from the covariance matrix of returns, of asset returns for each asset class. Our period spans from 1989 to December 2010, when all assets have data available. So our data is at daily frequency. For asset classes that have number of assets fewer than 10, because here we will try to extract 10 common economic factors that we call the loading, the risk factors of the whole economy that drive or that are expected to drive asset returns in the US. But whenever we have less than 10 assets, 10 individual assets in each asset class,
we try to extract, we make sure that the common factors that we extract from principal component analysis explain at least 70% of the variations in the covariance matrix of returns. That will provide insightful and meaningful economic interpretations, because at least we are sure that our model captures more than 70% of the variations in asset return dynamics. Okay. Now, once the principal components, the 10 principal components for each asset class are extracted, we regress the individual asset returns or individual asset class return on the common economic factors extracted for the other asset classes. Okay, so for example, we have class A and class 2. I have class A and class B assets. Okay. Now we want to study the integration between A and B. We will extract first the principal components for A and then principal components for B. Then the integration will be analyzed in the following way. I will regress the returns on A on the common factors of B, or inversely, I regress the returns of B on the common economic factors of A. And I look at the residuals. Okay, the model will be introduced. The model will be introduced in the next slide. And we look at the adjusted R-square, which is the explanatory power of our principal component regressions. The higher is the R-square, the higher is the degree of integration. And as a result, the lower is the potential of diversification benefits. If two markets are perfectly integrated, then the price for each unit of risk is the same anywhere. Okay, so you don't have interest to hold an asset in other market which is completely integrated with your market, the market where you are actually investing. Okay? Did you get this idea? Okay, simply economy so that we can better understand, which is the key point of our contribution. Trong cái thuyết tài chính thì các bạn thường là người ta nghiên cứu về cái hội nhập thị trường, đúng không? Hai thị trường, ví dụ lấy thị trường Việt Nam và thị trường Thái Lan. Nếu như thị trường Thái Lan và thị trường Việt Nam, thị trường tài chính nhất nên nói thị trường tài chính và hội nhập hoàn toàn, thì một cái sản phẩm tài chính, một cái cổ phiếu ở Việt Nam với một cổ phiếu ở Thái Lan, nó sẽ có cùng, khi mà nó có cùng một cái mức độ rủi ro thì nó sẽ nhận được cùng một mức độ về lợi tức, đúng không? Như vậy là chẳng có lý do gì mình lại phải sang Thái Lan để mua một cái cổ phiếu mà mình có thể mua ở Việt Nam và nó cho mình cùng một cái expected return, tức là cùng một cái lợi ích kỳ vọng, đúng không? Và khi mà hai thị trường đấy nó hoàn toàn hội nhập với nhau thì cái giá của một cái đơn vị rủi ro là bằng nhau cho hai thị trường, đúng không? Giống như là bây giờ chúng ta có thể hiểu ngay một cách đơn giản là bây giờ có hai cổ phiếu với nhau và hai cổ phiếu đấy có cùng một cái profile về risk and return, về mức độ rủi ro và về mức độ thì như vậy là mình phải indifferent. We are indifferent between the two assets because they behave exactly the same way. Hai cái nó giống nhau, như vậy là không có lý do gì để chúng ta đầu tư ở đây. Chúng ta chỉ đầu tư ở Thái Lan khi nào mà thị trường Thái Lan nó không hội nhập hoàn toàn ở Việt Nam. Và như vậy là mới có sự khác biệt về cái profile của rủi ro và lợi ích. Và như vậy là thì chúng ta mới có khả năng là kiếm được cái thuận lợi từ cái việc của mình là sản phẩm danh mục đầu tư của mình, đúng không? Đây, trong cái bài này thì cái ý tưởng nó là như vậy. Như vậy khi mà chúng ta khi mình thay vì hai nước thì mình có hai cái class of assets khác nhau, hai cái asset classes khác nhau. Okay, this is the model.
I have explained these ideas very briefly using the case of Thailand and Vietnam. Okay, so I will pass by this because this is very intuitive and not very mathematical, right? So here you have, for example, here you have the return on asset class I at time t. Here you have the constant terms. Here you have the loading factors or the sensitivities of each asset class return to the common economic factors denoted by F. And here you have the residuals. Here's some noises or some parts that are not explained by the model. Okay? And for studying the integration of class A or class B, we regress the return of class A on the common factors extracted for the class B. And we look at the R-square of this regression. Okay, so our model is based on regressions. Very simple. Everybody can do it. Now here I will pass by. So data is the data I have explained very quickly before. Here you have the details on which asset we are using and where we are when we collect the data from this paper. Now some striking facts about the data. You have also significant variations in sample mean returns across different assets, and the volatility is quite different also across asset classes. That's why we standardize the returns by the volatility so that we have the same scale of returns. Now here commodities returns range from 1 to 2.48% daily frequency. You have then equities realize less returns than commodities and so on. And the currencies are realizing returns between 0.24 and 0.88% daily level. So here you have the first step of estimation of the principal components. I will pass by because they are very basic with agent vectors and then principal components that are orthogonal components from matching the covariance matches of returns and the agent vectors. We maximize the agent vectors to obtain the principal components. Okay, so here I have. So here you have some pictures or some parts of the results. We have a lot of assets, so the tables are quite long. And I'm not able to present all the results here. Simply for example, here you have the, just in this case, here you have the Brent crude oil assets. Okay, you buy crude oil future contracts. And here, we regress the return of Brent crude oil on the common economic factors of all asset classes except commodities. So excluding the commodities. And the R-square is being plotted right here, so only 5.89%. It means that Brent crude oil is very least integrated with other assets. And that's why we may have interest to put Brent crude oil into our existing portfolios of stocks, bonds, and so on. Okay. So here's some main findings that I will not explain everything. The most important thing here, you have the information about how integrated each asset class into the others. So just recall that the higher is the degree of integration, market integration, the lower is the degree of, the lower is the level of diversification benefits, or the amount or magnitude of diversification benefits. We also studied the market integration over time by dividing the whole period into different sub-periods. And we also examine the evolving market integration over time by performing a regression with time chain components. And we see that the market integration is time varying and increasing over time, except in particular between the
in particular over the recent period from 2008 to 2010. Now, for investors, which is interesting in that, with the combination of different asset classes, can I achieve the highest efficient frontier? Yes, okay? If you remember, the meaning of efficient frontier is the following. Okay, I'm going to the efficient frontier. Here you have the feasible area that you can make any combinations, and this area is called the feasible area. So investment are possible. Okay? This region is not possible because whatever you do, you cannot reach this risk return profile. Okay? The best you can do is this one. This is the limit to diversification. Okay? Limit to diversification. Because you can add to billions of assets, but why adding millions of assets into the same portfolio? Correlation will be very complex between different assets, and you cannot manage anymore the portfolio's risk and return profile. So here you can see that the portfolio with 5 asset class, okay, the most we have is the best one. Okay, for a given level of risk, we obtain the highest level of return, so which is optimal for an investor. Now, if we go back, here you see that we measure the performance of the portfolio by the tension or Sharpe ratio. We also consider different, okay, maybe this one is better. So here we have simulated 31 portfolios, and we see that portfolio with all asset class has the highest average Sharpe ratio, so the best performance. Okay, it is composed of 23.43% in bond, 34% in currency, 21.77% in stocks, 10.33% in commodities, and finally 10.16% in real estate. Now, if you apply this method to Vietnamese stock market or Vietnamese financial markets, you see that you need not or you should not put a lot of money in real estate markets because this market is becoming very risky, even riskier than stock market. Why? Because the real estate market is very linked to the stock market nowadays and also linked to the interest rate market. Any fluctuation in interest rate market or any fluctuation in the target interest rate market set by the central bank will affect the values of real estate assets. Now, I will pass by everything because of the time constraints, and we move directly to the conclusions. First one, we are motivated by repeated and successive crises, and this recommend calls for analysis, better analysis of diversification benefit. We examine this is, of course, 5 asset classes in the US, and we look at the R square. If the R square form the principal component regressions as measure of integration. This measure is robust in the sense that it takes into account the effect of common economic factors. So after having accounted for the impact of main economic fundamentals. All of the asset classes have different time varying with or moderate degree of integration with the others. It means that we can still seek diversification benefits by adding new asset classes into our traditional portfolios of bonds or stocks. We also an increasing integration of each asset class with the others during the period of 2008 to 2010, which is simply the periods of crisis, compared to the previous one. The previous one is a bullish period where asset prices have some kind of bubbles. Okay, this result, this one, is showing that
maybe in the future, diversification benefits will disappear. If everyone behave exactly the same way, and add all asset classes in their portfolios. Okay? So in this case, when there is limit to diversification benefit within a country, we will extend our analysis to the international level. Because countries are quite different. Countries have different economic structure. So we can expect to receive more diversification benefits for international. And lastly, diversification benefit during the transition period is lower than that we obtain in normal times. But the thing which is interesting here is that an additional gain from diversification benefits is higher during times of crisis. So investors should have interest, one, to have more asset classes in their portfolios than less. And second, that they can still obtain diversification benefits during crisis time, even asset classes tend to move together. Okay, again. This is the final point of my presentation. Thank you very much for your attention. Vâng. Em hiểu là anh dùng cái ECA để tìm ra các cái principal component. Sau đấy thì là anh gắn quyết các component như thế nào? Sau đấy thì là tức là trong mỗi một cái loại hình về tài sản tài chính mình sẽ có mình sẽ lấy 10, mình sẽ từ cái ECA đấy mình sẽ lấy ra 10 cái biến của nó có thể nó có thể giải thích được ít nhất là 70% cái biến động về tỷ suất lợi nhuận trên các thị trường tài chính khác nhau, đúng không? Như vậy là với mỗi một cái loại hình sản phẩm tài chính, ví dụ như là cổ phiếu, ví dụ trái phiếu thì mình sẽ có 10 cái biến components, main components, cái đấy gọi là economic factors, bởi vì rõ ràng là cái tỷ suất lợi nhuận đấy nó không thể phụ thuộc vào cái gì khác ngoài những cái yếu tố y tế của một quốc gia, đúng không? Ví dụ như là biến động về giá đoán, biến động về lạm phát, biến động về lãi suất, hay là biến động về những cái cơ cấu về kinh tế của mình. Nếu như bây giờ Việt Nam chúng ta là policy makers trong một cái chính sách là để phát triển cái lĩnh vực về textile như này nhiều hơn, có nhiều đầu tư vào đấy hơn, như vậy có thể là cái cơ hội về lãi suất cao hơn. Thì như vậy là cái lĩnh vực mà về textile nó sẽ cũng nhiều hơn. Như vậy là rõ ràng là ngay trong cùng quốc gia thì các biến 10 điểm đến đấy trong mỗi một loại sản phẩm tài chính là nó cùng một bản chất, nhưng mà cái mức độ ảnh hưởng nó sẽ khác nhau, và mỗi một cái loại hình sản phẩm tài chính đấy nó sẽ phụ thuộc vào những yếu tố đấy một cách khác nhau và hầu như là không giống nhau. Nếu mà nó giống nhau 100% thì có nghĩa là các giữa các loại hình thị trường tài chính đấy là nó không nhập hoàn toàn, và khi nó không nhập hoàn toàn thì bạn hiểu là mình không cần, mình sẽ chắc chắn là mình sẽ không có cái lợi gì khi mà đa dạng hóa doanh nghiệp đầu tư của mình. Và nhưng mà câu hỏi của em là sau khi tìm được các cái principal component này thì anh gắn quyết là ví dụ như trong hiện là sẽ cả 34% cho con đây là how to find. Giờ mình hiểu vì này, khi mà mình có cái đấy rồi thì mình phải đo lường cái mức độ hội nhập giữa các cái thị trường tài chính khác nhau, đúng không? Ví dụ lấy ví dụ là mình đo lường cái mức độ hội nhập giữa cái thị trường cổ phiếu và thị trường trái phiếu. Ví dụ mình ra được một cái loại một cái mức độ là 5% hay là 15%, tức là như vậy là hai thị trường này nó hội nhập với nhau, độ phản thôi nó không lớn. Như vậy là giữa hai cái đấy thì có thể là có lợi khi mà mình đa dạng hóa. Bây giờ làm thế nào để biết được là bao nhiêu phần trăm vào cổ phiếu, bao nhiêu phần trăm trái phiếu, bao nhiêu phần trăm vào currency và bao nhiêu phần trăm vào commodities, thì mình phải dùng cái mean variance framework, tức là cái mà mình tối ưu hóa, mình phải dùng cái ở trong này gọi là simulation, portfolio simulation. Mình tạo lập ra 31 cái portfolio khác nhau, và mình không hề biết weight của nó, là mình không biết là bao nhiêu phần trăm, mình chỉ cho nó những cái phần trăm giả định rất là bình thường. Bây giờ cái input ban đầu của mình là cũng 10%, chia là equally weighted portfolios, đúng không? Thế sau khi mà mình cho cái input ban đầu là thế rồi thì mình sẽ run cái portfolio optimization procedure, tức là mình sẽ tối max
maximize cái return while keeping the same level of risk. Thì mình giữ một mức độ rủi ro, giả dụ là mình đặt mục tiêu là cái rủi ro của mình là 5% cho cái do cái kiểu như là lúc đầu anh bảo nhau, sau đó anh sẽ từng ngày anh sẽ thay đổi cái quyết đấy. Đúng rồi, cái quyết đấy nó sẽ được thay update hàng ngày, và cái quyết mà mình giới thiệu ở đây là cái average performance, tức là cái gọi là cái tỷ trọng trung bình mà đầu tư vào tiền dọn đến sản phẩm tài chính. Và vì mình làm tối ưu hóa thì mình phải, hoặc là mình cực đại hoặc là mình kiểu đúng không? Thế nên mình cực đại cái là mà mình giữ một cái mức độ cái constraint của mình, tức là mình phải giữ một cái mức độ rủi ro nào đó. Ví dụ mình lấy mức độ rủi ro là 5% hoặc 10%, và như vậy là cái optimal weight, tức là cái tỷ trọng tối ưu mà mình tìm được sau khi mình tối ưu hóa đấy, thì nó gọi là cái best design of the portfolios. Ví dụ như là trong cái danh mục đầu tư gồm có 5 cái loại hình sản phẩm tài chính khác nhau, thì là 34% là cho vào galaxies rồi, đúng không? Nếu mình không nhầm. Thế còn sau đấy là lần lượt đến các cái loại hình khác nhau, và ít nhất là 10% là cho vào loại hình thị trường. Đó. Thì như vậy là nó phải qua một quá trình dùng tối ưu hóa thì mình mới ra được kết quả như vậy. Và câu hỏi nữa em xin gọi anh sau video này. Vâng, sẵn sàng. Vâng, em hỏi thêm cái chỗ là cái chỗ anh refresh, ví dụ với Thái Lan, Việt Nam, anh reset với Thái Lan thì anh get tất cả stock của Thái Lan hay là index chung của Thái Lan? Như vậy là trong cái trường hợp này thì nó là những cái câu hỏi rất là technical và rất là cụ thể. Thì mình nghĩ rằng là khi mà trên một thị trường Thái Lan thì nó có hàng nghìn cái stock, đúng không? Tức là hàng nghìn cái danh mục khác nhau, hàng nghìn cái loại chứng khoán khác nhau. Thì khi mà mình nghiên cứu ở các thị trường các nước với nhau thì thông thường người ta lấy index để người ta index là index is expected to represent the overall performance of each market. Thì là như vậy là cái không thể làm được cho tất cả những individual stocks, nhưng mình biết chắc chắn là tất cả những individual stocks đấy có sẽ share common points, tức là những cái đặc điểm kinh tế của Thái Lan và cái performance, economic performance của Thái Lan. Thì như vậy là ở cái cấp độ mà international levels thì mình phải dùng index thay cho là từng sản phẩm tài chính. Thế nên nếu mà bạn muốn làm cho mọi người cái sản phẩm tài chính gọi là best, gọi là the most liquid asset in Thailand, the most liquid asset the most liquid asset in Vietnam, you can do is only the choice of simple later. Do anh thì cái hạn chế của cái đa dạng hóa của mình là gì? Cái thứ hai, anh đã thử test thị trường Việt Nam thì ví dụ Việt Nam chưa có kết quả như thế nào? Thì thứ ba là nếu anh muốn thực hiện chiến lược đa dạng hóa trong đầu tư thì anh sẽ làm gì đối với thị trường Việt Nam khi anh đầu tư ở thị trường Việt Nam? Câu hỏi thứ nhất, bạn có thể nhắc lại câu hỏi thứ nhất được không? Cái điều hạn chế của điều mà không biết được thời điểm nào thì thời điểm nào là chúng ta sẽ phải có một cái phải thay đổi cái chiến lược của mình, bởi vì là nhiều khi bây giờ chúng ta sống trong một cái thế giới mà nó uncertainty, tức là mình không phải biết what is going on the next day, đúng không? Nó thể một cái ảnh hưởng vì là tất cả các thị trường bây giờ nó có một mức độ hội nhập tương đối với nhau. Ví dụ như Việt Nam thì nó tham gia vào OECD như là WTO hay là vào những cái free trade agreements chẳng hạn, thì là giữa các thị trường nó có cái mức độ hội nhập về kinh tế, đặc biệt là hội nhập về kinh tế là thông qua các tần suất xuất khẩu và cái hoạt động và cái hội nhập về thị trường tài chính. Mà nhất khi mà đã vào thị trường tài chính nó thể hiện qua cái việc là giữa các ngân hàng nó có cái sự lệ thuộc lẫn nhau về cái dòng vốn và dòng tiền cho vay. Mình biết là ngoài cái chuyện ngân hàng cho lấy gọi là đi vay tiền của người dân, xong của savers có chuyện cho doanh nghiệp vay và lấy cái phần trên này, thì các ngân hàng đấy nó có cái interbank market, để giữa các ngân hàng nó có cái sự sở hữu chéo với nhau về sản phẩm tài chính, của sản phẩm nợ, vân vân. Thì đó là cái biểu hiện của cái hội nhập về mặt tài chính. Ngoài ra nhà đầu tư Việt Nam có thể mua bán tất cả các sản phẩm tài chính trên thị trường của Mỹ, kể cả thị trường là cổ điển lẫn thị trường là derivatives mà mình đang ở đây. Thì rõ ràng khi với cái sự hội nhập nó càng ngày càng tăng như thế thì cái diversification ở đây nó cũng rất phụ thuộc vào yếu tố nước ngoài. Và khi mà nói đến cái hạn chế lớn nhất của cái này là mình không biết là bao giờ mình sẽ phải update lại cái model của mình, bởi vì là cái thời gian mà
mình cập nhật cái thông tin new information available của nó rất là nhanh thôi. Đặc biệt là với những nhà đầu tư mà mang tính chất là professional investors thì họ có thể update their models in every hour. Còn ở đây là mình đang focus trên một cái là mình đang muốn là cái thị trường Việt Nam của chúng ta là sao có những nhà đầu tư mà nó long term investors, là mình make a decision and apply buy hold strategy with some adjustment over time, but the adjustment are not very frequent. Tức là nó không, mình muốn là những cái thị trường có phát triển thì cái số lượng nhà đầu tư mà long term investors nó nhiều hơn những người speculators rất là nhiều. The speculators thì mình phải high skill, nhưng mình phải có rất nhiều kỹ năng, những kỹ năng ví dụ như high frequency trading. Trong sử dụng high frequency đây là mình nói thì là số lượng người mà có thể sử dụng được cái đấy thì rất là ít thôi. Và thực ra cái số lượng người đấy người ta không phải trực tiếp người ta trading mà là máy móc của người ta trading, tức là algorithm trading. Thì cái câu hỏi thứ hai thì bạn có thể nhắc lại cho mọi người nghe được, mình sẽ trả lời luôn. Câu thứ hai là anh đã thử test trên thị trường Việt Nam đúng không? Và trên thị trường Việt Nam thì mình chưa có test vì lý do là mình không có access nhiều lắm vào data của Việt Nam. Và cái thứ hai nữa là cái số liệu mà ví dụ nếu như ở Việt Nam mình có thể lấy số liệu của VN Index hay là một số các cái doanh nghiệp chứng khoán các doanh nghiệp thì mình không có số liệu về real estate price. Nếu mà bạn lên cái tổng thống kê thì bạn sẽ có số liệu đến năm 2008 và từ 2009 đến 2013 là estimated. Thì là mình không biết có phải chắc chắn là số liệu của mình không. Đấy là mình chỉ đấy là cái nguồn là official resource về statistics thôi. Còn đấy là cái khó khi mà mình muốn apply vào Việt Nam, mình sử dụng mô hình ở Việt Nam. Nhưng mà về nguyên tắc thì nó giống nhau, không có gì khác. Và bởi vì Việt Nam là cũng là có thị trường tài chính nhưng mà mình chỉ đang ở giai đoạn trong điểm đầu của phát triển thị trường tài chính thôi. Cho nên là cái vấn đề về dữ liệu nó khó khăn, nó là chuyện bình thường. Nhưng mà nếu mà có bạn nào mà có ý chí mà muốn làm cái này thì người dân phải làm. Quan trọng nhất là vấn đề dữ liệu, rồi là technical thì bạn sẽ đi được. Câu hỏi thứ ba của bạn là câu hỏi thứ ba là nếu anh theo lý thuyết đa dạng hóa những đầu tư này thì anh sẽ làm gì với thị trường Việt Nam? Với thị trường Việt Nam thị trường Việt Nam của mình ba cái thị trường mà sẽ đưa ra giai đoạn 2006 đến 2007, cứ cho là 2006 đến khoảng cuối 2007 đi, thì sôi động nhất đấy là cái thị trường nhà đất đúng không? Và thị trường chứng khoán, còn thị trường vàng thì chỉ sau này khi vào khủng hoảng rồi bắt đầu có cái thị trường vàng. Và như vậy là mình thấy rằng là trong những cái chuyện biến động của thị trường rất là nhiều như thế thì những cái nhà đầu tư nhỏ và lẻ hoặc là chưa có nhiều kiến thức về tài chính thì là những người sẽ là very risky person là losers, tức là những người bị mất nhiều tiền nhất, bởi vì họ không biết, họ chỉ có mỗi một việc làm là theo trade according to the trade noise traders. Mình chỉ biết là follower, mình chỉ biết là hôm nay có người mua rất nhiều chứng khoán này, mình cũng mua theo, nhưng ngày mai nó xuống rồi mình cũng bán đi. Vì nó là speculators, còn mình là investor mà mình không biết được cái chuyện đó. Thì nếu mà thời điểm hiện nay mà nói thì đối với mình mà nói thì là cái chủ đề của hội thảo là về derivatives đúng không? Mình cũng biết là có cái nhu cầu hedging, nhưng mà thực chất trong những thời gian gần đây trên thị trường của thế giới thì cái vấn đề hedging nó đặt ra bên lề so với vấn đề speculation, bởi vì là giữa hedging và speculation nó có một very fine line, có một cái ranh giới rất là nhỏ thôi. Khi mà bạn có 30% là futures và option trong portfolio của bạn thì bạn sẽ gọi là cái hedging đúng không? Thế nhưng mà nếu các bạn có hơn 50% thì như vậy bạn sẽ trở thành speculators, bởi vì là you are trading on expectations without any support for physical assets markets. Đấy, như vậy là đối với mình mà nói tại thời điểm hiện nay ở Việt Nam thì dù sao chúng ta cũng phải cân nhắc về đa dạng hóa, bởi vì là người ta đã nói rồi, thứ nhất là không được bỏ tất cả các quả trứng vào một cái giỏ đúng không? Và trong một cái giỏ đấy thì đối với mình, trong một cái giỏ đấy thì không nên chỉ có một loạt trứng, ngoài trứng gà ra trong cái trứng vịt hay là một loạt trứng khác nữa đó để cái rủi ro của nó giảm đi. Thì đây là ý tưởng của cái bài này. Thế còn số lượng là bao nhiêu thì lại phụ thuộc vào đo risk difference. Tức là bạn muốn bạn là người risk neutral, tức là bạn không quan tâm, bạn có quá nhiều tiền và không quan tâm gì rủi ro thì bạn có thể
đầu tư vào những loại rất rủi ro là stocks. Bất kỳ một cái loại một cái danh mục đầu tư nào thiếu stocks thì là cái tỷ suất lợi nhuận nó sẽ thấp. Bất kỳ một cái người nào mà rất là sợ rủi ro thì người ta phải đi vào thị trường trái phiếu, và đã vào thị trường trái phiếu thì bạn phải chấp nhận nhận 5%, không thay vì là 10-15%. Đấy là cái lựa chọn của nhà đầu tư. Sáng hôm nay thì có 4 phần trình bày thì chúng ta đã đi qua 2 phần trình bày, như vậy mời mọi người nghỉ 15 phút rồi quay lại đây vào lúc 10:25. Bắt đầu thì đề tài của em là định giá một cái loại quyền chọn mà tài sản gốc chịu ảnh hưởng bởi cái rủi ro của phía đối tác. Thì cái rủi ro ở phía đối tác thì nó bao gồm nhiều yếu tố. Thứ nhất là khi mà một cái công ty mà sợ hoặc default thì nó sẽ gây ra những ảnh hưởng đến những cái công ty đối tác của nó. Thì ảnh hưởng có thể bao gồm nó làm tăng hoặc là làm giảm giá của cái công ty. Và một mặt khác, một cái yếu tố mà hay thường gặp tức là khi mà cái công ty đối tác mà default thì nó sẽ làm tăng cái risk của cái công ty lên, tức là nó tăng cái volatility, tức là tăng cái phương sai, tăng cái độ dao động. Default thì cái stock của mình có thể bị rung lên hoặc rung xuống. Và một yếu tố quan trọng nữa là cái volatility có thể bị thay đổi, có thể bị tăng lên sau khi mà cái sự default của đối tác xảy ra. Thì ở đây em định giá một cái loại quyền chọn theo kiểu vanilla, tức là vẫn được thực thi ở một cái thời điểm đáo hạn quyết định, nhưng mà có sự đặc biệt ở chỗ là cái payoff của cái quyền chọn này có thể thay đổi phụ thuộc vào cái thời điểm xảy ra default của đối tác. Cái phương pháp mà em dùng để sử dụng là thứ nhất là để mà modeling thì em dùng density approach. Density approach, cái điểm quan trọng của nó nằm ở cái giả thuyết về density, chúng mình sẽ trình bày sau. Cái phương pháp mà định giá mà em làm là indifferent method. Phương pháp này thì ngày qua Minh cũng nói rồi. Phương pháp định giá này nó cân bằng hai cái trường hợp. Một cái trường hợp là nhà đầu tư đi tối ưu hóa tài sản của họ khi họ có bán hoặc là mua chọn. Trường hợp thứ hai là nhà đầu tư đi tối ưu hóa tài sản portfolio của họ khi mà họ không mua bán mua chọn. Thì về cái mặt quan điểm của phương pháp indifferent method là người ta sẽ cân bằng hai cái trường hợp đó ra được cái giá. Như vậy vô hình chung khi mà mình sử dụng cái phương pháp indifferent method là mình phải giải hai bài toán tối ưu hóa. Thì ở đây mình các sử dụng minimal entropy gel một loại độ đo đặc biệt thì em có thể đưa được cái việc mà phải giải hai bài toán optimal control về thành một bài. Thì rồi sau khi mà đưa được về một bài toán optimal control thì để mà giải bài toán tối ưu đó thì em sẽ dùng default free framework của thầy Huyên OCL. Ở đây là một số về đặc về thông tin và giải thuyết về density. Thì ở đây mình làm việc trên thông tin trên không gian xác suất với sigma là số G và độ đo xác suất B thông thường. Thì ở đây ta có omega là Brown motion và F là cái sigma trường tự nhiên của nó. Thì sigma trường F ở đây biểu diễn cái lượng thông tin trước khi mà default xảy ra, thì sigma trường F biểu diễn cái lượng thông tin mà cái nhà đầu tư có thể có được từ thị trường. Và sau khi cái default xảy ra thì cái nhà đầu tư sẽ quan sát cái default đó và đưa cái thông tin đó vào cái bộ lọc reference F. Đây là cái framework endless progressive iteration, tức là mở rộng rồi đo ra, mở rộng cái sức tăng trường thông tin đi. Thì như vậy ở đây tiếp tục giới thiệu tao chính là cái thời điểm mà xảy ra default. Thì ở đây mình xét một đối tác thì DT là cái hàm xác định của default. Nếu mà default xảy ra trước thời điểm T thì DT có giá trị 1, nếu không là nó không. Thì giả thuyết mạnh nhất ở đây là giả thuyết về density, tức là người ta nói là mình có thể tính được xác suất của default xảy ra với lượng thông tin
của thị trường. Lượng thông tin reference là FT. Đây là giả thuyết được sử dụng ở trong bài này. Và mô hình của underlying assets, cái stock mà mình đang quan sát là SFT với escrow tại thời điểm T10 và escrow giá stock ban đầu. Thì ở đây có hai thành phần. Có những cái thành phần như sau. Thì Huyên là cái risk biểu diễn cái độ tăng return của cái stock, và cái thứ hai là sigma t biểu diễn cái volatility, và gamma. Gamma này chính là cái bước nhảy khi mà default xảy ra, khi mà counter đối tác bị default thì nó sẽ gây một cái sức có thể là âm hay dương trên cái tài sản gốc. Và điểm đặc biệt của mô hình này là em có thể chia cái nguyên tê hoặc sigma t ra làm hai giai đoạn. Một giai đoạn là trước khi cái default xảy ra, và một cái giai đoạn thứ hai là khi mà có default xảy ra trước cái thời điểm đáo hạn. Thì như vậy nó sẽ giải quyết được một bài toán tương đối tổng quát và mô tả được cái hiện tượng mà rất hay xảy ra ở trong cái rủi ro về phía đối tác. Tức là sau khi mà đối tác default một cái thì cái giá tài sản gốc mình nó bị nhiễu loạn mạnh hơn. Thì như vậy thông thường omega t chỉ là boundary motion trong F. Thì như vậy theo cái framework mà mở rộng cái sigma chiều lên thì ở trong G thì mình có omega tg đó là boundary motion. Và tương tự như vậy, DT có MT là compensator rồi đó, cũng là PC tương giao. Bây giờ em có bộ đề đầu tiên nói về ZT. ZT đây chính là cái hàm density của cái độ đo mới qua. Thì nếu mà với ZT có dạng như vậy thì em bằng có thứ hai tô em viết lại được ZT như dạng này. Thì như vậy thì nó chính là PG là motion, và lúc đó omega h với biểu diễn như vậy chính là P sao G là motion, và tương tự vậy M theta vậy P sao G và theo với DV sao DV là Z đạo hàm đó liền bằng cách thay h và theta ở trên bằng con số thích hợp. Cụ thể đây là h bằng sigma beta và theta sẽ bằng con mũ beta với gamma trừ 1. Thì em sẽ có được là với điều kiện này và beta là điểm của phương trình này thì b sao chính là cái độ đo minimal entropy bằng giao cho cái quá trình FT. Đây phần chứng minh em qua. Như vậy thì dưới cái độ đo minimal entropy thì em phân tích cái giá cái discount rate thành hai cái giai đoạn. Một là default thì sẽ như thế này, hai là after default sẽ như thế này. Rõ ràng là nó tùy từ đấy thôi. Khi mà trước khi default xảy ra thì người ta bật không, cái này bật 1. Còn sau khi có default xảy ra rồi thì cái này bật không, cái này không. Thì em có được như này. Tương tự như vậy, em set up cho cái width process với pin là nó biểu diễn cái amount width là em đầu tư cho chứng khoán. Thì sau đó em dùng cái tính trước qua trong micro media và thì với cái hàm và utility dưới dạng mẫu thì hàm utility thì như ngày qua mình đã nói là nó biểu diễn về cái quan điểm của nhà đầu tư. Thì em dùng hàm mẫu thì nó biểu diễn cái quan điểm của risk aversion với bên là cái absolute risk aversion. Thì với hàm utility như vậy thì cái giá indifferent pricing của em sẽ được viết như dạng này, đó escrow này, và VC escrow chính là một cái bài toán optimal control khi mình có bán quy chuẩn. Tức là thay vì indifferent thông thường là em phải giải được 2 bài
sau khi em tìm được độ đo minimum anchovy thì em chỉ về việc là chỉ cần giải một bài toán VC Istro trong cái độ đo minimum anchovy rồi. Thì VC đây chính là bài toán maximum cái hàm utility của cái XT đây là giá của tài sản trừ cho C là cái hàm payoff ra đầu. Giả sử như đây em làm call option thì cái tài sản của người đầu tư thì nó đi vào cho tới thời điểm đáo hạn, người ta bán cái quyền chọn thì tới thời điểm gì đó người ta phải trả lại cái payoff cho cái người mua quyền chọn đó. Nên là đây là cái maximum này, trừ C là cái payoff của quyền chọn với giá trị ban đầu như vậy. Thì cái framework của thầy Huyên là cái bài toán này em có thể tách ra thành hai giai đoạn. Giai đoạn này em hoàn toàn giải là nó trước khi default xảy ra, còn giai đoạn này là em tối ưu sau khi có default xảy ra. Như vậy là bằng cái framework của thầy Huyên thì em tách bài toán ra thành hai cái việc là việc trước khi default xảy ra và sau khi default xảy ra. Thì việc giải đây chính là bài toán sau khi default xảy ra. Alpha đây chính là cái hàm density, cái hàm density default. Thì như vậy sau khi mà em giải cuối cùng em ra được cái VCX này sẽ bằng như vậy, thì là giá sẽ bằng Istro I0, và I0 cũng là hệ của một cái phương trình vi phân ngẫu nhiên lùi. Phương trình vi phân ngẫu nhiên lùi có cái driver là F. Ở trong cái driver F này lại tồn tại thêm một cái I1 đây. I1 đây là tiếp tục là một cái hiện của một cái phương trình vi phân ngẫu nhiên lùi tiếp theo đây. Và cuối cùng sau khi em giải cái này thì em sẽ mô phỏng ra được cái I0, đó chính là cái giá luôn. Thì cái việc mà giải cái bài toán PSD đó, phương trình vi phân ngẫu nhiên lùi, thì nó không có nghĩa là em chỉ có thể giải số, em mô phỏng nó bằng cái phương pháp regression based. Thì em chạy thử cho với cái tham số ở đây, cái này là lãi suất intensity của cái default, strike rise và volatility, và cái thời điểm đó hạn là 1 năm, risk aversion 1. Thì màu đỏ chính là indifferent rise của em. Những cái chấm màu xanh lá chính là giá của quyền chọn được thực hiện bằng phương pháp Merton. Thì ông Merton giải bài này, ông mô tả cái quá trình giá là một quá trình Levy, còn bài của em không phải là quá trình Levy. Nó đặc biệt trong quá trình Levy những chỗ nó bị giới hạn là default chỉ có thể xảy ra một lần, còn quá trình Levy có thể xảy ra nhiều lần. Mà trên thực tế thì cao hơn đối tác mình sập một lần sập luôn, không thể nào sập nhiều được. Cái đường BS này cũng là công thức tính toán số cơ bản. Thì như thấy là cái impact của cái zoom thì nó như vậy. Khi zoom bằng không thì tất cả các phương pháp này đương nhiên là nó phải bằng nhau. Còn zoom lớn hơn thì cái hình dáng của cái phương pháp khá giống với là Merton Rhyme, nhưng mà điểm đặc biệt ở chỗ này, Merton Rhyme thì không cho phép mình xử lý được cái tình huống là sau khi mà cái default xảy ra thì cái volatility sẽ bị tăng hoặc giảm. Ở đây cái sigma này sẽ phụ thuộc vào cái thời điểm theta là thời điểm default xảy ra. Cái default xảy ra mà càng trễ thì không ảnh hưởng gì mấy, còn xảy ra càng sớm thì ảnh hưởng rất lớn, để hình đây là ảnh hưởng tăng. Thì như vậy giá được tính bởi Diderot của em sẽ là khác với lại phương pháp được tính bằng Diderot. Em xong, em xin nói. Câu hỏi là bây giờ em mới chỉ định giá nó của pricing chưa hay định. Với một vấn đề nữa là anh bởi vì cái slide em chưa nhanh quá nên anh không bắt kịp được là cái phương pháp của em định giá đây là dựa trên gì, dựa trên độ đo Maximum mà tương đương hay là mean variance hay là quantile hay gì đó. Tức là nó đi theo cái quan điểm của nhà đầu tư, tức là khá giống với lại mean variance. Em hỏi một tí là như vậy là em cứ
em tìm cái rủi ro Minh rủi ro Minh mà em khi đấy sau đó là em mới định giá nó là bằng kỳ vọng theo cái đấy. Cái hạng utility trên rủi ro. Sau đó em cái price thật thà mà nói thì là tôi không có chuyên môn về toán cả, nên là công thức tôi chả hiểu gì cả. Thì bây giờ nếu mà bỏ qua tất cả những cái về toán ấy, thì là anh có thể diễn nôm na là tức là bài toán này, ví dụ như anh làm nó để làm cái gì. Tại vì lúc đầu khi mà nói về một cái rủi ro đối tác, rồi đối tác nó phá sản, rồi có tài sản làm cho tài sản đảm bảo nó lên xuống rồi, nhưng cuối cùng là để cho một người ví dụ như không biết gì về toán nhưng mà làm tài chính để hiểu được câu chuyện mà anh đang nói, để làm cái gì, rồi làm như thế nào. Thì anh có thể bỏ qua tất cả về toán và anh diễn nôm là anh để làm cái gì, rồi các cái hypothesis của anh là gì, rồi anh dùng toán để chứng minh cái gì, rồi để làm cái gì, được không? Cái phương pháp sử dụng để định giá cái quyền chọn, một cái quyền chọn kiểu văn ra, tức là nó khá giống quyền chọn châu Âu, tức là ở cái thời điểm đáo hạn mình mới thực thi. Thì cái quyền chọn này tổng quát từ cái chỗ nếu mà thực sự mà không có dưng, không có gì hết thì nó trở về quyền chọn châu Âu thông thường. Nhưng mà trong cái trường hợp mà tổng quát thì nó có rủi ro từ phía đối tác, như vậy thì chắc chắn là rủi ro mà tăng hơn. Thì đương nhiên là để bảo hộ thì mình phải cần cái giá cao hơn, như vậy thì cái giá cao hơn là bao nhiêu thì bài dùng để xử lý chuyện đó. Dạ. Nhưng mà thật sự em xin thú thật là cái chuyện mà đưa cái bài này mà ra thực tế thì nó quá khó, nó nằm ở cái chỗ bạn ước lượng ra được cái xác suất default của phía đối tác. Cái chuyện đó khó. Bây giờ em thực sự thì bài này mang tính học thuật cái tổ chức em ra ngoài. Dạ. Trên thực tế ở ngoài thì chúng ta cũng đã có những cái thuật toán để tính được cái P, tức là tính được cái xác suất mà người ta có thể phá sản. Dạ, nhưng mà em cũng không biết những cái thuật toán của phương pháp tính đó có chắc không. Dạ. Dạ, còn góp ý nào? Okay. Good morning, everyone. So I think that's I should present a paper in Vietnamese for your convenience, and it's useful also for my convenience to deliver the technical paper. Xin chào tất cả mọi người. Tôi đây là Lê Xuân Thành. Thì tại Quốc gia Hồ Chí Minh rất là cảm ơn John Goldman của toán đã có lời mời chúng tôi trình bày cái báo cáo này. Đây là báo cáo mà hôm qua tôi cũng trình bày tại cái hội nghị thường niên về ngành kinh tế Việt Nam tổ chức tại Huế lần thứ 6. Sau đây tôi xin phép trình bày cái bài báo cáo này. Nó có cái phần luận văn tiến sĩ tôi đã đọc tôi năm ngoái tại Thủ đô Anh. Cái bài toán này thì của tôi thì cũng là về tài chính lượng. Cái nội dung của nó thì cũng rất là phức tạp và cái khối lượng kiến thức nó rất là nhiều, thời gian ngắn, cho nên tôi sẽ cố gắng trình bày ngắn gọn và mục đích ý nghĩa của cái bài này là cái gì, còn nội dung chi tiết các thuật toán và như thế nào đấy thì tôi có thể gửi cho mọi người, và ban tổ chức đã có bài báo của tôi rồi, mình có thể lấy đọc thêm vào trong cái phần này. Đây là cái giảng bài, cái đề cương, nội dung trình bày của tôi bao gồm là phần giới thiệu rồi phần nghiên cứu tổng quan. Nghiên cứu tổng quan thì bài báo của tôi trình bày là tôi sử dụng cái mô hình là TCGAT của giáo sư Diderot ở Cambridge để vào ước lượng cái mối nó gọi là dynamic correlation, tức là cái mối tương quan động giữa các thị trường tài chính với nhau, và sau đấy thì tôi sẽ kiểm định cái sự lây nhiễm về mặt tài chính của khủng hoảng tài chính và lan tỏa ra các thị trường kinh tế, thị trường tài chính đang nổi hiện nay. Thì với lý do đó nên là cái phần nghiên cứu tổng quan của tôi sẽ nghiên cứu về mô hình GAT đơn chiều, không biết là việc nó chính xác hay không, rồi mô hình GAT đa chiều và các cái kiểm định về sự lây nhiễm về tài chính. Đấy là cái tổng quan của tôi.
Phần 3 thì tôi sẽ giới thiệu về cái phương pháp ước lượng các tham số của mô hình này. Phần này tôi xin phép nói ngắn gọn, không có thời gian để nói nhiều trong phần này. Và phần 4 thì là tôi sẽ trình bày các kết quả mà tôi tìm được với số liệu là 20 thị trường tài chính gồm có 1 triệu Mỹ và 19 triệu tài chính đang nổi theo đánh giá của MSCI, của Morgan Stanley, của các châu lục là gồm có châu Á, châu Mỹ Latin và châu Âu, không có châu Phi. Thì và phần cuối cùng thì tôi sẽ đưa ra một số cái điểm kết luận cũng như là một số mối liên hệ với cái thị trường tài chính Việt Nam, đặc biệt là thị trường tài chính phái sinh và cái ứng dụng của mô hình này trong các nghiên cứu trong tương lai. Về phần giới thiệu thì chúng ta biết được rằng là cái dòng chảy nghiên cứu chính trong cái ngành định lượng hiện nay thì đã được khởi xướng bởi giáo sư Angle, người nhận được Nobel năm 2003 bằng việc giới thiệu mô hình GATS, và GATS là do Boltzmann giới thiệu năm 86 là sự làm trò của ông, và đến 2003 tôi nhận được là đấy. Đây bây giờ là cái định hướng nghiên cứu chính, và cái mô hình tôi ứng dụng đó là TDC của giáo sư Xuân và Cambridge thì cũng phát triển dựa trên cái nền tảng đó. Và cái tính ứng dụng của cái mô hình này rất là tốt, mặc dù ban đầu thì nó được sử dụng vào trong lĩnh vực là nghiên cứu kinh tế, nhưng mà với cái chuỗi số liệu ở cái bậc số liệu liên tục theo ngày thì GATS là ứng dụng rất tốt trong việc đo được rủi ro của cái suất lợi tức của tài sản tài chính cũng như thị trường tài chính. Đấy là lý do tại sao mà người ta ứng dụng rất là nhiều trong cái việc sử dụng trong cái việc là các cái chủ đề ví dụ như là asset allocation, hoặc là quản trị phân bổ tài sản trong cái đầu tư, hoặc là quản trị rủi ro tài chính, cũng như là định giá các cái công cụ của tài chính phái sinh hiện nay. Thì đấy là cái ứng dụng chính của cái mô hình này hiện nay. Nó đang phát triển rất nhanh và rất nhiều. Thì hiện nay thì có rất là nhiều phương pháp để đo lường cái mức độ biến động về suất lợi tức, nó gọi là volatility ấy. Thì có thể là người ta sử dụng ví dụ như historical volatility hoặc là GATS, hoặc là bây giờ hiện nay mới nhất là người ta sử dụng realized volatility. Trong đó thì hiện nay ASH và GATS thì vẫn được nằm trong phần chuyển chính, mặc dù là nó đã phát triển cái phần cực thịnh rồi, và hiện nay người ta đã có cái xu hướng chính. Tuy nhiên thì cái ứng dụng của nó thì vẫn là còn rất là nhiều, và nó rất là phổ biến hiện nay trong lĩnh vực tài chính. Nó giúp cho chúng ta phân bổ tài sản rất hợp lý bằng việc là rủi ro, tối thiểu hóa rủi ro của cái dịch vụ đầu tư, cũng như là nó giúp chúng ta nghiên cứu cái gọi là mối phụ thuộc liên kết giữa các thị trường với nhau, hay là nghiên cứu về mặt định lượng sự lây nhiễm tài chính hiện nay. Sơ qua về sự phát triển của GATS thì chúng ta nhìn thấy là năm 82 thì là ASH do Angle giới thiệu, 86 thì là Boltzmann là GATS, thì đến năm 90 thì Boltzmann lại tiếp tục giới thiệu một cái mô hình nữa là CCC, ở đây nó gọi là Constant Correlation Model, tức là nó là mô hình, nó là khởi thủy của GATS đa chiều, tức là nó sử dụng một lúc cho nhiều số liệu. Và trong CCC của Boltzmann thì ông giả định là cái mối tương quan giữa các tài sản tài chính, số lợi tức là cố định theo thời gian. Thì đến năm 95 thì Angle thì giới thiệu cái Quebec. Lát nữa tôi sẽ trình bày về cụ thể cái mô hình này chúng ta được không nhỉ? Và đây là cái cấu trúc đầy đủ của mô hình GATS đa chiều. Và đến năm 2001, sau đấy đến năm 2002 thì Angle một mình trình bày một cái báo cáo chính thức được đăng trên tạp chí về DCC, tức là nó khác so với cả CCC ở chỗ là nó các tài sản tài chính được phép có mối tương hoạt động cái ứng dụng mô hình, và nó giảm tiện hơn so với BEC bằng việc là nó giảm thiểu cái số lượng tham số ước lượng trong mô hình, cho nên là cái ứng dụng nó cao hơn BEC. Thì đấy là cái sự phát triển rất là mạnh. Rồi đến 2006 thì đấy là phát triển bằng tính phân nhánh, khi mà ba tác giả này đưa thêm một cái này nó asymmetric term, tức là nó cho phép là các tác động nghịch làm giảm suất lợi tức thì nó làm tăng cái tính rủi ro nhiều hơn, làm những tác động dương. Rồi đến Pesoran 2007 thì lại mở rộng tiếp
DDC ra thành gọi là TDC, tức là ông cho phép là quá trình ước lượng này là gồm một giai đoạn thôi, trong khi các DDC thì ước lượng hai giai đoạn, đó là giảm cái hiệu quả của sự ước lượng xuống, và đồng thời là ông sử dụng phân phối student, nó giúp mô tả cái tính chất của cái suất lợi tức tốt hơn so với cả phân phối chuẩn. Đấy là những điểm phát triển của bài bản. Là tôi sử dụng cái phần này ứng dụng vào trong cái việc là đo lường cái mối tương quan động, và sau đấy thì kiểm định cái tính lây nhiễm về tài chính với tài chính với nhau. T nó là cái tên T ở đây tức là T distribution. Chúng ta chú ý là hiện nay có nhiều người sử dụng là T nhỏ, hoặc cũng là thường là T nhỏ cạnh ngang DCC, thì nó thực ra là DCC nhưng mà ước lượng còn việc thay đổi cái giả định là student distribution. Còn cái này ấy, thì nó lại gồm rất nhiều thứ, nó gồm là devolization, tức là cái suất lợi tức trước khi đi vào ước lượng thì được tôi biết cái việc devolatize, tức là nó chia cho được chuẩn hóa theo cái realized volatility, và ước lượng chỉ một giai đoạn, nó gọi là one step, lát nữa tôi sẽ nói cụ thể hơn, và nó dùng multivariate student distribution, thì cái này nó khác so với cả cái t nhỏ cạnh ngang DCC của Apple, nó là như vậy. Thì cái việc ứng dụng của cái DCC này thì nó cũng rất nhiều thứ, ví dụ như là trong cái việc là quản lý rủi ro của chủ đầu tư này, rồi việc phân tích những cái mối tương quan liên kết mang tính qua lại, phụ thuộc qua lại, phụ thuộc qua lại giữa thị trường tài chính với nhau, đặc biệt là những cái khả năng có thể là sự sụp đổ của các thị trường tài chính châu Âu, của các quốc gia mà ngành nợ này thì làm cho các quốc gia khác rất lo ngại liệu là nó có ảnh hưởng gì tới mình không, làm sao để có thể định lượng hóa được cái tác động của sự sụp đổ này tới thị trường tài chính của nước mình. Thì đấy cũng là một cái hiện nay cái điểm hấp dẫn của cái bài báo này. Rồi các nghiên cứu mang tính tổng quan thì nó cũng đưa ra, nó chỉ ra rằng được là cái TDC này hiện nay cũng là cái mô hình mới nhất hiện nay trong cái việc mà giải thích các cái giải quyết trả lời các vấn đề này. Trong bài báo này thì để mô tả những cái đó thì tôi có sử dụng là 3 cái cuộc khủng hoảng tài chính tại Mỹ, gồm có cuộc khủng hoảng cái này nó gọi là dot-com crisis vào năm 2000, tức là cái sự sụp đổ của tập đoàn truyền thông của Mỹ, thì nó ảnh hưởng như thế nào tới các thị trường tài chính mới nổi. Rồi cái cuộc khủng hoảng năm 2007 subprime crisis và cuộc khủng hoảng tài chính toàn cầu, nó gọi là global financial crisis năm 2008 đến 2009. Ba cuộc khủng hoảng này nó nổ ra Mỹ, vậy thì cái sự lan tỏa, tác động lan tỏa của nó tới thị trường tài chính mới nổi như thế nào? Để giải quyết trả lời vấn đề này thì tôi đã thực hiện nghiên cứu tổng quan 10 nghiên cứu mới nhất và được đánh giá là tốt nhất sử dụng cái DCC. Còn tôi sẽ sử dụng DCC và tôi sẽ so sánh kết quả với nhau. Vào số liệu thì tôi lấy 20 thị trường, 20 thị trường như nào. Phương pháp kiểm định cái tính lên những cái mặt tài chính của tôi sẽ có hai phương pháp, một phổ biến nhất đó là phương pháp của Fox và Rigopen năm 2002 sử dụng một cái kiểm định rất đơn giản gọi t-test để biết, và phương pháp 2007 của Chan và John và Lee thì sử dụng mô hình autoregressive với sử dụng dummy, thì nó sẽ có những nhiều cái tiến bộ hơn, thì lát nữa đến cái phần đó tôi sẽ trình bày. Và như vậy thì tổng quan lại, giới thiệu lại là bài báo của tôi sử dụng TDC, ước lượng mối tương quan động, và sử dụng hai phương pháp kiểm định đây là sử dụng tốt nhất hiện nay, mới nhất hiện nay, phương pháp này để đánh giá tính tác động lan tỏa của tài chính. Để tiết kiệm thời gian thì tôi sẽ đi nhanh chóng vào cái phần nghiên cứu tổng quan về mô hình cash đơn chiều. Thì chúng ta biết được rằng là ở đây thì cái ứng dụng của cash đơn chiều thôi thì nó cũng rất là rộng rãi trong nhiều lĩnh vực khoa học khác nhau. Trong medicine có, đây là các nghiên cứu thấy đây, trong nghiên cứu về khoa học chính trị có, rồi thị trường điện lực có, rồi kinh tế học nông nghiệp có, kinh tế môi trường hiện nay cũng có, rồi kinh học tiền tệ cũng có, và đặc biệt là trong tài chính thì gas thì được sử dụng cực kỳ phổ biến trong việc
ước lượng đánh giá rủi ro các sản phẩm cũng như thị trường chính. Về số lượng mô hình GAPS, tức là cái gia đình của GAPS thì nó rất là đông và có các nhiều nghiên cứu tổng quan về đánh giá rồi mô tả. Chúng ta phải xem các nghiên cứu tổng quan này. Trong đây là cái tổng quan, các bạn nghiên cứu tổng quan về trong cái nhóm này. Trong đấy thì có 208 First 208 thì có một cái nghiên cứu tổng quan là không phải nghiên cứu tổng quan mà phải gọi là cái danh mục gas là tổng số 30 mô hình, thì nó đến 2008 thì nó phát triển gas nó có khoảng độ là gần 200 các mô hình nhánh phân nhánh khác nhau và ứng dụng trong tùy mô hình từng nhóm nhỏ là như vậy. Còn đây là một số cái mô hình nổi trội về gas đơn chiều hiện nay. Tuy nhiên gas đơn chiều thì nó chỉ nghiên cứu từng chuỗi số liệu một. Tức là trong quá trình nghiên cứu thì chúng ta phải có cái giả định là cái tài sản tài chính đó, cái thị trường tài chính đó không có mối liên hệ với các tài sản tài chính và thị trường tài chính khác. Và đấy cũng là một cái giả định quá mạnh trong các quá trình mô hình nghiên cứu định lượng ta hiện nay. Bởi vì trên thực tế nó đều có mối tương quan liên kết với nhau. Ví dụ như là ở sàn Hà Nội mà chỉ số nó sụt xuống một cái thì nhiều khi ở trong Hồ Chí Minh người ta chưa biết thông tin gì cả, nhưng mà do cái hành vi nhà đầu tư người ta sụt giảm theo cái tâm lý của nhà đầu tư không ai giải thích được, nhưng mà nó có cái sự có mối liên kết liên quan, và sau đấy thì chúng ta giải thích bằng nhiều các mối liên kết khác nhau. Thế cho nên là cái điểm yếu của các đơn chiều là như vậy. Đấy là lý do tại sao mà người ta phát triển tiếp gas đa chiều như vậy. Về gas đa chiều thì cái ứng dụng của nó ban đầu thì nó còn chưa nhiều. Ví dụ như ban đầu thì người ta còn sử dụng ví dụ như là mô hình factor autoregressive, rồi sử dụng một số thậm chí là hệ phương trình ngẫu nhiên, rồi sử dụng gas minh, rồi một loạt các cái mô hình đơn giản để nghiên cứu cái mối tương quan liên kết giữa các tài sản tài chính cũng như các thị trường tài chính với nhau. Và cho tới khi mà năm 90 thì Diderot đưa ra cái CCC, rồi năm 95 thì đây là toàn bộ cái gas, đây là cái khuôn mẫu gas đa chiều với đầy đủ các tham số ở trong như này, thì do anh đưa ra này. Thì ở đây thì HD tôi ký hiệu đó là nó là ma trận, nó gọi là variance covariance matrix, tức là chạy rất là nhiều chuỗi số liệu n, chuỗi số liệu cùng nhau, và cái ma trận này nó được hồi quy dựa trên cơ sở là HD trừ k, rồi cái phần 2 phần dư của nó nhân với nhau, 2 phần dư của nó nhân với nhau. Đây là các tham số. Và nếu như nhìn ở đây chúng ta thấy rằng là cái mô hình này nó rất là tổng thể. Với một cái mô hình gas đa chiều đơn giản là vậy 111, tức là k bằng 1, q bằng 1, p bằng 1 hết, là chúng ta chỉ có một cái độ trễ thôi, một biến trễ ở t-1 thôi, thì cho hai chuỗi số liệu thôi thì chúng ta có tới tận là 21 tham số để ước lượng. Mặc dù nó giải thích rất đầy đủ tất cả mọi thứ, nhưng mà nó lại rất là cồng kềnh, cho nên là cái tính ứng dụng của cái gas cái bake này vào thực tế và trong tài chính thì rất là kém, bởi vì là nếu chúng ta tăng chuỗi số liệu lên thì nó có thể hàng trăm các tham số để ước lượng. Với những cái quan sát hạn chế về số liệu tài chính thì cái việc ước lượng đấy nó rất là rối rắm phức tạp, nên cái tính ứng dụng của cao tại sao người ta sử dụng rất ít bake hiện nay trong tài chính. Để giải quyết vấn đề này thì thực ra cái này là trước đưa ra trước đấy, nhưng mà nó là khởi quỷ nên là người ta phải nói. Cái thông minh của cái này đó là cái ma trận HD này nó được biểu diễn bằng cái hệ thống tích của các ma trận DT và R là cái ma trận gồm các cái phần tử đó là mô tả tính tương quan correlation giữa các tài sản Y và Z trong chuỗi đó, hiểu không nhỉ? Và ông ấy giả định là cái phần này là cái mối tương quan này trong suốt cả thời gian là cố định. Còn DT thì là ma trận đường chéo. Các phần tử trên cái ma trận đường chéo đấy nó chính là cái phương sai của hoặc là có thể gọi là độ lệch chuẩn của suất lợi nhuận của tài sản tài chính thứ Y, thì nó sắp xếp trên hệ thống ma trận đường chéo đó. Thì khi mà
biểu diễn trên cái tích của các cái nhóm này thì nó sẽ được cái phần này. Đấy là sự hình thành của DCC sau này như vậy. Được không nhé? Rồi các cái phương sai của cái ma trận đường chéo BT này thì lại được ước lượng bằng các đơn chiều như thế này. Và sau khi ước lượng giai đoạn 1 xong này, người ta xếp vào ma trận này và người ta tính được cái ma trận HT này và phương sai và những phương sai của các phần dư của chuỗi N là sản sinh chính là như vậy. Đấy là cái hay của cái, và nhờ việc mà phân giải cái ma trận phương sai ra thì người ta giảm được số lượng tham số ước lượng trong cái mô hình này đáng kể và làm cái ứng dụng nó cao hơn. Sự đổi mới của cái CC này tức là phải hơn 10 năm sau thì Angle mới đưa ra được một cái mô hình, trong đó LT này thì được ước lượng dựa trên cơ sở cái phương trình này. Tức là ông ấy thay đổi cái gia đình của CCC năm 90. Năm 90 thì nói là cái này là không thể thay đổi thời gian. Nhưng mà trên thực tế muốn tương quan với tài sản tài chính nó có thể thay đổi. Nó có thể thay đổi. Bởi vì sao? Bởi vì là các cú sốc thường xuyên diễn ra trên tài chính. Và khi cú sốc diễn ra thì đương nhiên là vốn tương quan nó sẽ thay đổi bản chất và nó sẽ có thể là thấp hơn hoặc là cao hơn so với lúc cũ. Đấy là cái điểm gần thực tế hơn của cái mô hình DDC này. Và để mà cho phép nó thay đổi thời gian thì nó lại phải có một cái mô hình hồi quy cho nó, một cái phương trình hồi quy thì người ta sử dụng cái phương trình này. Thì nó tương đối phức tạp, chúng ta có thể tham khảo thêm trong cái phần này. Thì đến 2006 nó gọi là Asymmetric Generalized DCC Model của ba tác giả này thì đưa thêm một cái nhân tố nữa, đó là cái nhân tố về bất tương xứng. Theo đó thì các cú sốc tiêu cực có tác động làm tới cái ma trận phương xa, cái ma trận gồm các phần tử tương quan này sẽ mạnh hơn các cú sốc tích cực. Nó là như vậy. Thì đấy cũng là một cái cải tiến. Tuy nhiên cái cải tiến mà đáng kể nhất và hiện nay đáng chú ý hiện nay đó là cái cải tiến của Pessoran và Pessoran hai anh em trai vào năm 2007. Thì nó bao gồm 3 cái cải tiến lớn. Đó là thứ nhất là sử dụng phân phối student đa chiều. Cái thứ hai nữa là hai giai đoạn, quá trình ước lượng hai giai đoạn được đổi thành một giai đoạn. Hai giai đoạn đây tức là sao? Giai đoạn 1 thì sử dụng các đơn chiều để tính cái phương sai có điều kiện để xây dựng được ma trận DT. Và sau khi xây dựng ma trận DT xong thì người ta ước lượng tiếp ma trận QT ở bước thứ hai. Đấy là hai giai đoạn và người ta sử dụng phương pháp xác suất, nó gọi là maximum estimation. Và cái maximum estimation đấy nếu mà ước lượng có hai giai đoạn thì nó gọi là quasi maximum estimation thì nó mất đi cái hiệu quả phần nào đấy quá trình ước lượng. Cho nên là cái sự cải tiến bằng việc là đưa toàn bộ tham số vào trong một cái hàm log qua cái hút và ước lượng trong một giai đoạn thôi thì đấy cũng là cải tiến của Pessoran. Cái chuỗi suất lợi tức của tài sản tài chính như là chỉ số của thị trường tài chính khác nhau. Được không nhỉ? Đấy là cái trình bày về cái TDC của tôi. Và tiếp theo nữa đó là cái tổng quan về các cái kiểm định về tính lây nhiễm của tài chính. Thì đây là các cái nghiên cứu hiện nay về cái phương pháp kiểm định lây nhiễm trong tài chính. Trong đó kết quả của quá trình nghiên cứu tổng quan này thì tôi có đưa ra được hai cái phương pháp mới, đó là phương pháp của Chiang và các đồng nghiệp 2007 và của Fox Severdoman đang cần chế chính năm 2022. Còn đây là những tổng quan về cái ứng dụng của DCC trong việc kiểm định tính lây nhiễm của các lĩnh vực tài chính. Thì đây là các nghiên cứu mới nhất và đáng chú ý nhất hiện nay. Thì người ta sử dụng rất nhiều các cái số liệu thị trường khác nhau. Đấy là lý do tại sao tôi sử dụng cái TDC nó giúp bổ sung thêm vào cái kết quả nghiên cứu trên thế giới này.
Về mặt phương pháp ước lượng thì tôi xin nói nhanh về cái này, nó rất là tốn nhiều thời gian. Thì người ta sẽ ước lượng một loạt các cái thông số trước khi đưa vào mô hình chính. Việc ước lượng cái mô hình này thì tôi chia cái chuỗi số liệu ra thành hai cái mẫu nhỏ. Mẫu đầu tiên là từ 1 tới T tôi sử dụng để ước lượng. Cái mẫu từ T cộng 1, xin lỗi, đây là T cộng 1, từ T cộng 1 đến T cộng N, tức là cái phần còn lại thì tôi sử dụng để đánh giá cái mô hình đó. Về nguyên tắc là anh phải đánh giá trước khi anh biết được là sử dụng mô hình này hay không. Thì trong phần đánh giá đấy thì tôi sẽ thực hiện dự báo và sử dụng các cái phương pháp đánh giá của tổng số tham số của VIASM thì gồm có 2K cộng 3. 2K, K ở đây là số lượng chuỗi suất lợi tức đưa vào ước lượng. Thì 2K đó là số tham số về trong mô hình cả đơn chiều ước lượng. Ví dụ của tôi là 20 chuỗi thì 2K sẽ là 40 tham số. Tức là cứ mỗi một chuỗi thì có hai tham số cho các đơn chiều. Còn 3 này thì gồm có hai cái tham số của cái mô hình tương quan động alpha và beta trong cái phương trình sau. Và cái tham số còn lại đó là cái bậc tự do của cái phân phối siêu biểu lượng. Như vậy là tổng số là có 43 tham số tất cả. Còn ước lượng thì sử dụng một giai đoạn. Theta đó là cái vector nó gồm các tham số được cần ước lượng. Lambda 1 là cái vector cột gồm có 10 có 20 tham số của H. Và lambda 2 là vector 10 thì là 20 tham số của H. Beta 1, alpha 1 và beta 1 thì là trong cái phương trình về đối tượng hoạt động. Và epsilon này là bậc tự do của phương chuẩn. Và tất cả cái phần này sẽ được lắp vào trong cái phương trình nó gọi là quadratic function. Cái này nó rất là lớn phức tạp, chúng ta phải đọc trong cái bài báo gốc của tôi có thể trong phần đó. Thì toàn bộ số liệu được lắp vào đây và cái hàm này sẽ được tối đa hóa. Maximum estimation thì người ta sẽ sử dụng quá trình lọc thay đổi lại số liệu và tìm cái giá trị tối đa cho đến khi nào mà cái hàm này đạt cực đại thì đấy là ở cái giá trị đó là các tham số được ước lượng. Mai có 43 tham số này sẽ khác là sử dụng đó. vì anh có 43 tham số nhưng là nó làm rất là lâu. Chính xác. Mô hình này thì tôi ước lượng trong máy này với 3.900 quan sát cho toàn bộ chuỗi số liệu thì nó mất khoảng độ 6 tiếng. 6 tiếng là nhanh, nhưng với cái máy của tôi là workstation, nó là 2 gọi Xeon và 2 gọi wedding, rồi mỗi loại 360 RAM rất là thoải mái, chạy vô tư không chạy hết chỉ cứ 6 tiếng. Còn đánh giá mô hình này thì lát nữa sẽ nói tiếp. Nó nói chung là nhược điểm của cái này thì là nó rất là lâu nếu như chúng ta sử dụng cái chuỗi số liệu dài. Nhưng mà lát nữa sẽ nói là chúng ta không cần thiết phải sử dụng cái chuỗi số liệu dài như vậy. Tuy nhiên 43 chuỗi và cho 20 chuỗi, 43 tham số 20 chuỗi thì đấy cái này là cố gắng lắp của cái này cái điều này rồi. Vấn đề cái này có lẽ là nhiều người quan tâm nhất, vấn đề của cái ước lượng này và cũng là cái phương pháp này bị chỉ trích nhiều. Đó là thứ nhất là nó không có hội tụ, mà cái này không có cái bài báo nào, không ai giải thích được trong quá trình mà tối đa hóa cái hàm này thì nó không về đâu cả mà cứ chạy đến vô cực. Không biết cái điểm này tức là hàm nó tăng liên tục mà không bao giờ giảm cả. Đấy là một cái vấn đề. Tuy nhiên đây không phải là vấn đề lớn. Nếu như chúng ta sử dụng số liệu chữ tốt trước khi đưa vào ước lượng này thì thường là không gặp vấn đề này. Vấn đề thứ hai nữa là cái hàm hai cái bước này nó mặc cái gọi là local maxima, tức là nó như thế này. Và đây cũng là cái vấn đề hôm qua tôi trình bày ở ngoài Huế và cũng nhiều người phản đối và người ta không thích, và cũng là lý do mà nhiều người ta không thích cái phương pháp này. Trong quá trình ước lượng đây là thời gian T, tôi cũng lặp đi lặp lại làm sao cho cái hàm này mà tôi tối đa hóa ở cái điểm này, đến phần này bắt đầu giảm, tôi dừng đây và tôi lấy tham số. Tuy nhiên trên thực tế thì cái hàm này ở đây rất nhiều người giỏi về toán, tôi không phải là người dân về toán, nhưng mà
nó là vấn đề nó rất là hay phải gặp. Tức là đến đây thì nó lại cái đường này nó lại không đều như này, nó lại như thế này. Và về nguyên tắc người ta dừng ở đây. Và cái này là số. Tuy nhiên thực ra ở đây mới là tốt nhất chứ không phải là ở đây. Đấy là một vấn đề mà hiện nay người ta đang nói rất là nhiều về cái này. Tuy nhiên nó cũng không phải là phổ biến. Và cách giải thích của tôi đó là chúng ta sống ở trong một cái thế giới mà mọi thứ đều rất nhiều thứ không chắc chắn. Và đấy là lý do tại sao chúng ta ngồi đây để làm nghiên cứu học. Chứ còn nếu như mọi thứ nó chắc chắn rồi thì chúng ta nghiên cứu làm gì? Thì đây là cái vấn đề nó gọi là parameter uncertainty. Chúng ta không biết tham số là cái gì, thực tế là cái gì cả, chúng ta phải ước lượng. Và bao giờ vậy có một cái xác suất rất là nhỏ khi mà nó rơi vào tình trạng như thế này. Được không nhỉ? Tuy nhiên để khắc phục cái trường hợp này thì đấy là do tại sao chúng ta sẽ phải đánh giá mô hình. Chúng ta sẽ làm dự báo và sẽ đánh giá xem là liệu cái kết quả đấy có thể sử dụng được không. Và một vấn đề nữa cũng là vấn đề lớn, đó là khi sử dụng gas đơn chiều thì khi gas tức là sử dụng student, phân phối student, tôi ra có tự do là một giá trị. Nhưng mà sử dụng là gas đa chiều thì tôi lại ra một tự do là khác. Nó cho distribution, nhưng mà ra một tự do là khác. Chúng ta phải trả lời được cái này. Được không nhỉ? Thì đấy là những cái vấn đề cơ bản của những cái lỗi cơ bản của cái phương pháp này như vậy. Và cũng nhiều người phản đối với cái này ngay ở thầy tôi rất là mạnh về cái trường hợp này. Để đánh giá cái mô hình này thì thông thường ấy, thì chúng ta ví dụ như sử dụng các phương pháp rất là phổ biến trong cái tài chính hiện nay, đó là ví dụ như MSC gọi là mean square error, hoặc là absolute gì đó, rất là nhiều thứ, tức là dự báo xong cái thì so với cái giá trị thực tế của nó là bao nhiêu, cái phần dư trên đấy thì tính trung bình, cái tính chỉ tuyệt đối là bình phương cộng lại thì chia ra tất cả như thế. Nhưng trong mô hình đa chiều thì không làm thế được, bởi vì là một ma trận của nó là 20 x 20 kích thước và nó chạy từ t từ 1 đến 3.000 chẳng hạn. Mỗi một lần như thế cái phần dự báo 500 quan sát thôi thì dự báo số lượng rất là nhiều, 3.000 x 500 nên là dự báo là tính ra cái phần dư đấy cũng chẳng quyết định vấn đề gì. Cho nên người ta áp dụng một phương pháp khác hiện nay để đánh giá cái mô hình đa chiều này, đó là như thế này. Mô hình anh dùng vào làm gì? Mô hình anh dùng vào trong quản trị của tài chính. Vậy thì cái này khi đưa vào giao dịch và đưa vào kế hoạch đầu tư nó có sử dụng được hay không? Thế cho nên là người ta sử dụng nó gọi là value at risk để người ta kiểm định cái phần này. Tức là như thế này, người ta dự báo các cái gọi là conditional variance and covariance. Sau đấy thì người ta tính những cái tỷ suất lợi tức của tổng danh mục đầu tư với các tỷ trọng khác nhau là như vậy. Sau đấy thì người ta chuẩn hóa bằng cách là chia cái tỷ suất lợi tức đấy cho cái conditional variance của portfolio đó. Và cái conditional variance của portfolio đấy được tính theo các cái mô hình GDC này chẳng hạn như đó. Nếu nhận tức là nó đã cập nhật các thông tin trong quá khứ, sẽ có các tác động của cú sốc trong quá khứ, và trong cái phần này nó cập nhật cả cái tương quan của tài sản tài chính trong cái đầu tư vào trong cái phần này. Bởi vì trong lý thuyết quản lý đầu tư của Markowitz thì người ta nói ông ấy giả định là các tài sản tài chính là có mối liên kết, là có mối tương quan tích, còn cái này là tương quan động, nó mở rộng hơn ở cái phần đó. Được không nhỉ? Thế cho nên là và value risk thì người ta nhắm vào cái phần đuôi của cái nó gọi là downside risk của distribution return, tức là cái phần đuôi là cái phần loss, cái phần thua lỗ. Được không nhỉ? Và người ta đưa ra một cái mức alpha, ví dụ tôi đưa ra là 1%, tức là maximum daily loss, tức là cái mức thua lỗ không được phép hàng ngày chẳng hạn. Tôi sử dụng trung bình hàng ngày không được quá 1%. Vậy thì với một cái xác suất, xin lỗi, cái này là với một cái xác suất là alpha này thì cái mức thua lỗ không được vượt quá cái mức này. Được không nhỉ? Và người ta tính toán toàn bộ là sao đấy, và sau đấy thì người ta sẽ đo lại và cái chuỗi suất lợi tức của danh mục đầu tư được chuẩn hóa theo cái rủi ro đó. Được không nhỉ? Thì cái xác suất nó phải bằng 1%. Thì cái mô hình đấy ước lượng chính xác rủi ro của danh mục đầu tư. Nếu vượt quá 1% thì là vượt, nó gọi là overestimate. Còn nếu như mà là nhỏ hơn 1% thì là underestimate, tức là mình đánh giá thấp cái rủi ro đó, mình đánh giá không hết cái rủi ro đó. Đấy là cái đánh giá
tức là dự báo xong thiết lập và sử dụng kết quả dự báo đó để đánh giá. Tức là nó đứng trên quan điểm của một nhà đầu tư quản lý một cái danh mục tài sản tài chính là như vậy. Đấy là cái phương pháp mới mà hay bây giờ tất cả người ta đều sử dụng cái này hết rồi. Người ta không sử dụng theo cái chuẩn gì nữa. Thì đấy là cái, còn đây là cái hàm đến, tức là dưới cái giả thiết là cái ma trận là HT đấy, thì đúng là cái ma trận chúng ta ước lượng dựa trên các cái tham số ước lượng trong mô hình này. Thì tôi dùng một cái chỉ tiêu thống kê là như thế này, thiết kế như thế này, nó không phối chuẩn, tôi chỉ 0 với 1 và tôi sử dụng hàm đến và tôi đưa ra cái mức lỗ tối đa. Ví dụ như là mức lỗ tối đa của tôi là một ngày không được quá 1%, và tôi tính lại và tôi đo lại và tôi tính trong cái ngày, trong cái giai đoạn đánh giá đó xem tổng số cái lần vi phạm, tức là vượt quá cái lỗ đó có đúng là 1% hay không. Nếu đúng 1% thì là mình phải chuẩn xác. Thì đấy là cái phương pháp đánh giá như này, như vậy. Rồi sau khi đánh giá cái mô hình xong, chứng minh là mô hình đã được ước lượng đúng và sử dụng đúng, thì tôi đưa vào trong việc là ước lượng cái mối tương quan động giữa các thị trường tài chính đang nổi, từng thị trường tài chính đang nổi với thị trường Mỹ, và tôi sử dụng cái chuỗi đó để kiểm định tính lên tài chính. Thì kiểm định thứ nhất là của Fox and Recover hiện nay, thì tôi đưa ra giả thiết đó là cái sự, nó cái này nó hơi phức tạp một chút nhưng mà nó đơn giản như thế này. Tại thời điểm xảy ra khủng hoảng tài chính thì trước đó tôi tính cái giá trị trung bình của mối tương quan đó, của chuỗi tương quan đó, và sau đấy tôi tính giá trị trung bình của cái chuỗi tương quan đó. Nếu như trước và sau khủng hoảng tài chính có cái sự thay đổi có ý nghĩa về giá trị trung bình thì các anh chỉ cần sử dụng t-test là xong. Thì đấy là ý nghĩa của nó. Nhưng mà nếu có sự thay đổi thì tôi đánh giá đó là lây nhiễm. Tức là lây nhiễm tức là sao? Lây nhiễm tức là sau khi có một contact, có một cái cú sốc thì hai thị trường tài chính trở nên là có mối tương quan gần hơn, có mối tương quan mạnh hơn, thì là nhiễm của ông ấy rồi. Cái này là trong y khoa cũng như là trong quan hệ xã hội thì là biết lây nhiễm nó xấu của bạn, sau khi quan hệ với bạn xong cái là ông nhậu mình cũng là có quen nhậu đúng không? Thì đấy là cái ý tưởng của mặt kiểm định tính lây nhiễm là như vậy. Vậy sau khi xảy ra cú sốc thì cái thị trường tài chính có mối cái tương quan mạnh hơn so với trước của bạn, và cái đấy là đánh giá là lây nhiễm. Còn có một cái điểm nữa đó là cái sự lan tỏa về rủi ro, tức là nó gọi là opportunity spillover, tức là có một cú sốc về thị trường Nhật chẳng hạn, hoặc là thị trường nào đó Thái Lan hay Singapore, thì nó cũng xảy ra một cái sự tăng về volatility của thị trường Việt Nam. Nhưng sau đấy, sau khi cú sốc qua đi thì nó lại nào lại trở về lại vị trí của nó, thì cái đấy nó chỉ gọi là tác động mang tính lan tỏa, không phải lây nhiễm. Thì đấy là cái đóng góp của Fox and Recover trong cái việc là xây dựng lý thuyết kiểm định lây nhiễm hiện nay. Và phát triển tiếp của Fox and Recover thì là trang 207 có đưa ra một cái phương pháp, tức là bây giờ như thế này, ông không dùng là tính giá trị trung bình trước và sau khủng hoảng nữa, bởi vì là cái cách lựa chọn thời điểm sẽ là khủng hoảng cũng gây nhiều tranh cãi, nó là mang tính chủ quan. Rồi cái giai đoạn trước khủng hoảng thì nó bao nhiêu lâu, giai đoạn sau khủng hoảng thì bao nhiêu lâu thì là đủ. Nếu như chúng ta tính dài quá thì nó lại xảy ra các cú sốc khác nữa bạn, nó làm cho cái kiểm định đấy bị chệch. Cho nên thực tế bây giờ người ta không sai cái này đâu, bởi vì nó hay bị chệch, nó đưa ra các kết luận kiểm định nhầm. Cho nên là trang thì khác, sử dụng luôn cái chuỗi này theo thời gian, nó là có rất nhiều cú sốc trong đó. Và ông ấy chạy cho mình một quy tự tương quan autoregressive for cộng với cái phần 50 này. Như vậy cái phần này là cái phần hệ số chắc constant đây. Nếu như mà delta G được ước lượng có ý nghĩa mà là dương thì có nghĩa là gì? Có nghĩa là trong giai đoạn khủng hoảng giá trị 50 đấy rất là một nhân với một số có ý nghĩa và dương thì nó làm tăng cái constant ở đây. Nó là lấy bởi vì rho này ấy, nó là mối tương quan giữa thị trường Y và thị trường G. Ở đây tôi chọn G là Mỹ, còn Y là 119 của bạn. Thì đấy là tôi xin phép được nói gọn hơn và nhanh hơn nữa. Thì đấy là kết quả của vậy. Sau đây thì tôi trình bày cái kết quả tôi đạt được. Thì số liệu của tôi từ đây là stream 3.900 quan sát từ năm 1995 cho đến năm
năm 2010. Châu Á tôi lấy các thị trường đang nổi, các thị trường này được đánh giá bởi Morgan Stanley là thị trường đang nổi, emerging. Việt Nam thì người ta chỉ đánh giá là frontier, tức là sát vách đang nổi, chưa được đến được. Và Latin, Mỹ Latin rồi châu của các thị trường này. Chúng ta nhìn thấy đây là cái biểu đồ về suất lợi tức của từng thị trường một, chúng ta đều thấy rõ ràng có những giai đoạn rất tê bề, có giai đoạn biến động rất là mạnh, đặc biệt là khủng hoảng này. Thì còn đây là kết quả chạy sơ bộ số liệu để mô tả số liệu thì chúng ta thấy được rằng là tôi dùng TH11 univariate, tôi đưa ra được các tham số đều hết sức là tốt. Các mô hình này thì đều đạt tính dừng stationary, alpha và beta đều nhỏ hơn 1. Dùng t distribution chứ không phải normal distribution thì mô tả tốt hơn về các chuỗi số lượng tức tài chính. Và chúng ta thấy rằng là cái bậc tự do được ước lượng cho từng chuỗi một thì chúng thấy nó khác nhau, tuy nhiên giá trị bình quân của nó xoay quanh khoảng 6 giờ. Đó là như vậy. Chúng ta chú ý cái điểm này, bởi vì khi sau ước lượng mô hình gas đa chiều chúng ta thấy một cái sự khác biệt rất là lớn. Gas đa chiều thì là gồm 4 đến 3 tham số đều là mức ý nghĩa rất cao. Có một cái điểm mà hiện nay người ta cũng chỉ trích rất nhiều DEC, đó là nếu như chạy toàn bộ chuỗi số liệu thì cái beta này nó gồm tất cả tác động cú sốc trong quá khứ từ năm 95 đến năm 2010 mà cho nên nó lớn sát khổ. Cộng cái này mặc dù nó vẫn nhỏ hơn 1 nhưng mà gần như là 1 rồi, nên nó tình trạng nó bị gọi là Hanoi. Và một cái điểm nữa như tôi nói đây là bình quân của bậc tự do là 6, nhưng mà khi cho vào tổng số 2 thằng ước lượng trong một hàng nó bao nhiêu lần thì nó lên là 1. Có sự khác biệt về tính không hiệu quả của nguồn dữ liệu. Mặc dù là các cái quy định về va rồi về tất cả mọi thứ thì mô hình này đều vượt qua được hết. Tuy nhiên thì nó cũng là một cái vấn đề mà cũng sẽ nhiều chỉ trích ở cái này ở đây. Chúng ta thấy rằng là nếu như mà sử dụng là TDC với cái bậc tự do là 10 đó thì chúng ta đạt được cái giá trị này là lớn nhất, nó là cái function là lớn nhất so với các mô hình ở cái bậc tự do khác, cũng như là ở phân phối chuẩn. Phân phối chuẩn thì giá trị này nhỏ hơn rất là nhiều so với cả phân phối student. Nó cho thấy là cái data, cái số liệu được ghép vào mô hình hết sức tốt. Và đấy là lý do tại sao mà nó loại DEC của Apple ra. Rồi các cái chỉ tiêu thống kê khác thì đều cho thấy là mô hình được lựa chọn. Và đây là một số kiểm định khác nữa về LM rồi Homologous Legal. Về tính ứng dụng phần này phép chúng ta chú ý một chút là cái phần này, đó là cái phần đường màu xanh nước biển này thì là mối tương quan trọng của thị trường ứng dụng như Trung Quốc với Mỹ. Khủng hoảng tài chính toàn cầu năm 2007-2009 thì chúng ta thấy được rằng là conditional volatility của nó tăng lên rất là mạnh. Sau khi khủng hoảng xảy ra xong cái chúng ta nhìn thấy cái xu hướng của mối tương quan trọng giữa thị trường Trung Quốc và Mỹ có xu hướng đi lên, có dấu hiệu về sự lây nhiễm tài chính. Đấy là cái lý do tại sao tôi chọn điểm này. Các thị trường khác đều thế hết. Các thị trường khác đều có cái này không rõ lắm, cái này thì không rõ, cái này không rõ là Philippines, còn một số khác thì đều nhìn thấy rất rõ. Thì đây đặc biệt là Mỹ Latin thì sau khi cú sốc xảy ra thì nó tăng vọt như này. Một cái hoạt động của ta là xem kiểm định của Fox Securities là 2002 thì chúng ta thấy rằng là đây là khủng hoảng dot-com crisis. Thì chúng ta thấy là một số thị trường thì đây những nguyên kết quả của tôi nói là nó có thể rất dễ chạy trong việc chọn, mặc dù là tôi chọn rất là kỹ rồi nhưng mà không thể chọn. Rồi đến khủng hoảng nó gọi là subprime crisis thì đa phần các thị trường đều lây nhiễm hết. Liệu chúng ta có thể tin được kết quả này hay không? Khủng hoảng tài chính toàn cầu thì gần như là châu Á bị dính hết. Israel thì một cái thị trường cực kỳ đặc biệt thì không bị tác động. Nên là nếu ai nghiên cứu về kinh tế Israel chúng ta sẽ thấy những đặc thù khác nhau, nó dựa vào công nghệ. Tuy nhiên tôi sử dụng cái phương pháp của trang 27 thì chúng ta thấy được rằng là cái tác động của khủng hoảng nó không có nặng nề và nó không có mang tính lan tỏa mạnh như là cái
quả trước. Và đây là lý do tại sao tôi chọn kết quả này để biên dịch kết quả lây nhiễm. Cho nên thấy là khủng hoảng tài chính lần đầu thì tác động nó không có hợp đến hầu hết các quốc gia châu Á, chỉ một số quốc gia thôi. Mỹ Latin thì tác động rất là hào hết, bởi vì cái mối liên hệ là kinh tế lớn hơn. Còn châu Âu thì cũng chỉ là một vài thị trường bị tác động thôi. Và cái số lượng một cái quốc gia, các thị trường mà bị tác động bởi cả hai cuộc khủng hoảng thì không có nhiều. Nó chỉ là có một số, ví dụ như là Trung Quốc thì lần trước là 27 nó không bị đến khủng hoảng tài chính lần đầu thì nó bị cái này thì diễn giải ra thì cũng có lý do của Trung Quốc là chúng ta xuất khẩu nguyên đô và hàng này sang Mỹ. Sau này thì nó đánh cái tài chính thì bị lần trước thì không bị, lúc bắt đầu khủng hoảng chưa có dấu hiệu gì đấy. Thì đấy là cái nghiên cứu của tôi về cái phần này, và nó hy vọng nó cũng là cái mà có thể chúng ta sử dụng để làm diễn giải biên dịch viết báo cáo về cái an toàn. Sau đây tôi xin phép được giới thiệu cái khả năng ứng dụng của cái mô hình này với thị trường tài chính Việt Nam hiện nay, bởi vì này ta đang nghiên cứu để đưa ra cái tài chính này bây giờ làm thế nào để ứng dụng được cái này như thế nào. Nếu như mà viết một cái bài báo hay là như thế nào đó thì viết về thị trường này như thế nào thì nó là như thế này. Tôi cũng xem sơ qua thôi, ví dụ như là giữa các thị trường, cái mối liên kết liên thị trường giữa các thị trường này, thị trường giao ngay và thị trường giao sau của chúng ta chẳng hạn, thì có thể có một số nghiên cứu cái lát năm 2009 thì sử dụng DDC để ước lượng cái mối tương quan giữa các cái sản phẩm tài chính gồm có CDS, ABS và thị trường trái phiếu. Hai tác giả này đến 2012 thì cũng cho kết quả tương tự, như vậy là chúng ta có thể xem nó làm thế nào đối với thị trường đó và ứng dụng trong nghiên cứu đối với Việt Nam. Rồi cái chiến lược về phòng rủi ro thì người ta cũng sử dụng trang năm 2012 sử dụng cái này để tính ra cái tỷ trọng tối ưu của các tài sản tài chính trong cái đầu tư, đưa ra được cái hedge ratio tối ưu nhất, hedge ratio, mà cái này nó là dynamic, nó sử dụng cái conditional correlation là hedge ratio luôn. Nếu như chúng ta sử dụng hai cái chuỗi, một chuỗi là thị trường giao ngay và một chuỗi là thị trường giao sau, thì nó không phải là constant nữa, và nó giúp chúng ta biên dịch tốt hơn cái phần này. Nên là tôi hy vọng sau này có nhiều bạn biết về cái phần của Việt Nam hoặc là cái thị trường khác ứng với ứng dụng của Việt Nam này. Rồi tính lây nhiễm giữa các thị trường thì cũng được nói nhiều trong phần này, và đặc biệt là portfolio allocation và risk management. Thì nếu như chúng ta có thị trường tài chính giao sau, các sản phẩm ấy sẽ giúp chúng ta đa dạng hóa hơn, tối ưu hóa hơn cái đầu tư, thì DCC là cái mà giúp chúng ta phân phối được cái tài sản tài chính tối ưu hơn trong cái mục. Thì đấy là những cái phần đóng góp của tôi trong cái buổi nói ngày hôm nay. Thì nếu ai có hỏi thì xin mời. Cái đóng góp chính của cái nghiên cứu đóng góp chính nghiên cứu của em thì là thứ nhất là sử dụng TDC. Hiện nay thì trong cái phần nghiên cứu bỏ qua thì chưa có cái phần nào sử dụng TDC để nghiên cứu về mối tương quan giữa các thị trường tài chính, và sử dụng hai phương pháp kiểm định lây nhiễm mới nhất hiện nay để kiểm định, và trong đó thì có kiểm định điều tra năm 2007 ứng dụng thành công và đưa ra kết quả về kiểm định tính lây nhiễm mà có tính thuyết phục nhất hiện nay, và em diễn giải khớp với cả các cái mối liên hệ về cả tài chính kinh tế giữa các thị trường chính với nhau hiện nay. Mình có phim 2002 một mình về cái phần đánh giá họ chia ra hai phần từ bao nhiêu từ Tây không, từ Tây 1 cho đến đoạn cuối. Trong cái ngành machine learning và những cái đánh giá kinh nghiệm như thế thì thường người ta repeat sẽ phải đi nhiều lần. Với cái cross validation là bạn nói là khi đưa ra nhiều thông tin thì cái thái này cái khác thì cũng một trong cái đánh giá kinh nghiệm là phải repeat đấy là nhiều lần. Chính xác ạ. Vâng, cảm ơn. Đây là cái thời gian bạn làm mất 6 tiếng thì hoàn toàn có thể làm được nhiều lần. Thì sau là cái estimation nó sẽ tin cậy hơn. Tôi nghĩ là nó làm cái làm như vậy thì sẽ thành rất là cái giá trị tăng cái độ tin cậy của cái nghiên cứu rất là nhiều. Thứ hai là bạn có nói là cái phần là nó không hấp thụ và nó hay rơi vào cái low và maximum cái thứ. Thì cái lý giải là cho cái uncertainty không hoàn toàn như vậy. Để hầu hết rất nhiều cái phương pháp thực nghiệm khi mà tìm cái lời giải tối ưu thì nó hay rơi vào cái tối ưu của bộ, thì đấy là bạn sẽ phải phương pháp không cần chỉ được vào cái tính uncertainty. Dạ vâng, cảm ơn thầy.
thì em sử dụng là tính lặp lại, tức là cái khoảng ước lượng ban đầu lúc mà cái phần value risk lúc ban đầu anh chỉ sử dụng 800 ước lượng thôi. Sau đấy thì ước lượng lặp lại để cập nhật thông tin về tham số, tiếp tục dự báo và dùng value risk đánh giá của portfolio return đó, làm liên tục như thế cho đến hết số liệu thôi. Và sau đấy quay lại nhìn xem là những cái thời điểm nào dự báo và tính ra được rủi ro, tính ra được lợi suất lợi tức của doanh nghiệp có vi phạm tới cái ràng buộc về trong value risk hay không. Trong suốt chuỗi số liệu là như vậy. Thì đấy là cái phương pháp chung về value risk để đánh giá. Thì nó là như thế, và mỗi lần như thế và hiện nay cũng là cái hạn chế mà đánh giá, bởi vì là nếu mà làm lặp lại liên tục như thế, nếu ước lượng toàn bộ chuỗi số liệu thì là 6 tiếng, và nếu mà làm lặp lại liên tục như thế thì vẫn khoảng gần ngày. Cho nên là trong quá trình mà làm như thế này thì nó cũng rất hạn chế, cho nên em không thể lặp lại theo hàng ngày được, mà em phải quyết định là lặp lại theo hàng tháng, tức là 25 ngày thì mới ước lượng lại mô hình đó để cập nhật tham số và làm dự báo lại, thì nó mới mất là một ngày. Còn nếu mà làm hàng ngày liên tục như vậy thì chắc là bây giờ phải đợi bao giờ có siêu máy tính thì mới làm được. Làm cái này thì không thể tính được, đợi biết bao giờ nó xong. Mình xin lỗi thêm một chút, như thế mà nói về siêu máy tính thì trong đại học quốc gia Hồ Chí Minh đang có project đấy, và muốn mời anh chị ở đại học Luật và Kinh tế những người có nhu cầu để bổ sung thêm và thêm cái sự tiếp tục trong cái project đấy thì có thể là tôi nghĩ được. Theo mình muốn hỏi thêm một chút, tôi rất là tò mò là cái từ linh nghiệm và lan tỏa thì thường thường nó có nghĩa là negative. Tại vì cái tiếng Việt nó từ lan nhiễm thì nó nghĩa là negative, nhưng trong tiếng Anh có nghĩa là trong kinh tế. Trong kinh tế thì đấy thì như em có trình bày đấy là trong cái phần của Forbes thì có định nghĩa đưa ra là bài báo đầu tiên đưa ra định nghĩa về lây nhiễm trong tài chính, và nó cũng là negative, bởi vì thường những tác sốc tích cực thì nó cái tính tác động nó không có cao. Ví dụ như là Nhật nó đưa ra một cái nghiên cứu mới thành công, nó làm cái thị trường tài chính Nhật nó đi lên thì không có nghĩa là thị trường tài chính Việt Nam sẽ đi lên, bởi vì là nó chỉ có tác động về mặt kinh tế đối với Nhật. Nhưng mà có điều là trong tài chính thì nó có một cái đặc biệt, đó là nếu như ở Nhật thị trường tài chính Nhật thất bại thì rất dễ các thị trường tài chính các quốc gia bên cạnh sẽ bị sụt giảm, và người ta thường là người ta quan tâm đến phần đó, và cái tính lây nhiễm thì nó cũng đến từ cái phần đó. Còn tác động lan tỏa thì em cũng không biết là nói cái gì như thế nào, nhưng nó là spillover, tức là cứ xảy ra volatility của ngày cao thì nó lan tỏa sang thằng khác, nó giống như là sóng thôi, nó ào sang một cái là xong là hết. Còn người ta không có nói là negative hay positive. Thầy vừa nói nghĩa là khi mà anh làm mô hình anh một thời gian cũng không đến 2 giây, thế thì để kiểm tra cái sự gọi là consistency của mô hình thì anh có thể test là anh lấy sắp sampling, anh lấy t chắc xong anh chạy một bên, anh được các kết quả của tham số, xong anh lấy riêng t lại chạy ở bên cái kết quả tham số ra, sau đó anh so sánh là hai cái bên chắc là thứ này nó có cho ra cùng một cái giá trị của ABC tham số được tính không. Thường đấy là một cách để kiểm tra xem là mô hình nó có ổn định hay không. Thường thì trong đấy cũng là một gợi ý, tuy nhiên thì thực ra trong quá trình ước lượng mình cũng sử dụng rất nhiều cách, nhưng mà trong phân tích lượng của tài chính thì người ta sẽ có một cái đánh giá tổng quan về số liệu và xem nó có xảy ra các cái gọi short break hay không, và sẽ thường là nó sẽ bị tác động trong trường hợp là như vậy. Nên là người ta sử dụng mô hình với từng chuỗi một, người ta sử dụng auto regressive và sử dụng gas. Nếu như nó không có vấn đề trục trặc gì thì là người ta sẽ quyết định đưa vào mô hình gas đa chiều luôn. Còn nếu như nó đã xảy ra một số vấn đề trong mô hình ước lượng thì quá trình nó gọi là distributed statistics đấy, nó sẽ báo cho chúng ta biết, chúng ta sẽ dò lại phần đó. Các bạn nào có câu hỏi tiếp theo với cái chị Thành không? Nếu không thì chúng ta cảm ơn chị Thành một lần nữa. Thầy cô của các bạn, rồi chúng ta thấy là cái gì cũng có khởi đầu kết thúc. Hôm nay là sau 5 buổi được căng thẳng, chúng ta khuyên là kết thúc sớm hơn buổi sau thì đến người nếu người nào xa đó thì có cái đưa ra là cái gì ra tiếp là tôi xin nói lại tóm tắt rất là cái ý tưởng
phát từ cái việc hợp tác với chính thức ở đây giữa những cơ quan kế toán và viện Panama. Chúng tôi cũng nói nhau là những cơ quan kế toán là cái hỗ trợ để phát triển toán học để nhiều bước. Toán lý thuyết cũng có, cái việc ứng dụng của lý thuyết, toán lý thuyết đối với các ngành khác cũng có, và về cái việc ứng dụng của toán vào các cái vấn đề khác nhau của thực tiễn, cuộc sống, kinh tế, khoa học v.v. Thì bản thân về nghiên cứu các bài toán là cái nơi mà không phải là có lực lượng làm cái điều đấy, mà là cái nơi mà tạo dựng là kết nối. Thì ngoài những nhóm nghiên cứu truyền thống, đến đây là viện sẽ tài trợ cho đến đây làm việc. Trong những nhóm đấy thì sẽ có sự kết hợp hài hòa với các độ tuổi, từ những người và những giáo sư mà đã về hưu rồi nhưng vẫn còn sức để chiến đấu, cũng như là các bạn trẻ mới tốt nghiệp đại học và đã bắt đầu có những công việc nghiên cứu thì viện được lựa chọn là hài hòa về độ tuổi, về kinh nghiệm và hài hòa về lãnh thổ, có kể cả nước ngoài và bên trong. Nhóm nghiên cứu vậy chúng tôi thường là khuyến khích có từ khoảng 30% ở bên ngoài tham gia vào những nghiên cứu đấy, và còn lại 6-7% ở trong nước. Như vậy thì sẽ học hỏi được với thời gian, học hỏi được rất nhiều qua đấy. Đấy là những nghiên cứu. Thế còn những nhóm về ứng dụng thì chúng tôi rất là viện những cái đề tài mà mang tính chất phổ biến kiến thức hoặc là thậm chí là tổ chức nghiên cứu thì chúng tôi rất khuyến khích. Ví dụ như năm ngoái là giáo sư Hồ Tú Bảo ở đây là đã tổ chức một tháng học và tư linh, viện đã tài trợ cho những người mà giảng bài, người tham dự những học viên. Và năm nay thì có nhiều cái khác, nhưng mà đây là một cái hình thức mà chúng tôi tổ chức cùng với Panama. Thì về tương lai thế tức là tất cả những cái mảng liên quan đến ứng dụng hay là liên quan đến những ứng dụng về kinh tế, về cuộc sống v.v. thì dựa trên những cái đề cương tốt để ủng hộ để tạo ra những cái điểm xuất phát, tạo những cái cơ hội để chúng ta tiếp xúc với nhau giữa các thầy, các trò, các nhà nghiên cứu, các nhà ứng dụng, giữa các nhà nghiên cứu và những người đi nghiệp với những nhà doanh nghiệp, với những cơ quan có thể cần người làm việc và tạo được cho chúng ta công việc. Thì biết như là cái công trình như vậy và nên đầu hỗ trợ và chúng tôi rất là thú vị với cái việc công tác với việc Panama. Chúng tôi xem như là cái đơn vị đầu mối để mà tạo được cái cầu nối. Thì chúng tôi hiểu có lẽ là viện Panama thì nhiều chức năng khác, nhưng mà cái chức năng mà viện có bài toán nhìn để mà hợp tác với viện Panama chính là cái chức năng tạo đầu đổ cái cầu nối liên hệ giữa khoa học và ứng dụng. Thì chúng tôi rất là vui mừng là hôm nay là buổi cuối cùng. Thì thường là những buổi đầu tiên thì người ta cảm ơn trong cái việc của đơn vị tập trung cũng như là tiến hành cái khóa này, và chắc chắn đây là một cái khởi đầu để cho cái việc hợp tác sau này được hiệu quả hơn, và chúc cho tất cả các bạn ở đây có còn thời gian ở Hà Nội một thời gian thú vị và chúng ta trở về đơn vị công tác một cách rất là an toàn. Hội thảo hôm nay cảm ơn tất cả quý vị đã ở lại cho đến bây giờ. Thật sự là cái sự chương trình rất là trân trọng. Cái sự thành công của hội thảo không phải là những người làm trong hội thảo, mà không phải là những người tham dự trong hội thảo. Các sự tham dự các vị là thật sự là đóng góp rất là lớn cho sự thành công của hội thảo. Tôi cũng xin cảm ơn thầy Lê Trung Hoa, cũng xin Trung Hoa đặc biệt là đã bỏ rất là nhiều công sức để làm việc để làm chương trình sự kiện của hội thảo này anh Tuấn, và đây là đặc biệt là tất cả những cái chi tiết mà tổ chức ở đây, tất cả những cái logistics ở đây, tất cả những cái gì ăn uống đi lại, tất cả đều là cái công lao của anh Tuấn. Cảm ơn Tuấn rất là nhiều. Đối với là tập thể của các cán bộ và các học viên cũng như các nhà nghiên cứu trẻ hoặc là không trẻ ở viện JVN thì cái sự hợp tác với là viện toán cao cấp, viện nghiên cứu đặc biệt toán với thầy Trung Hoa, thầy Bảo Châu và tất cả các vị ở đây đó là một niềm hãnh diện của chúng tôi vinh dự cho việc tham gia và hợp tác
bên là cầu nối của Viện Nghiên cứu Công nghệ. Chúng tôi sẵn sàng làm nữa chưa hết, nên là tôi muốn đặc biệt cảm ơn các bạn trẻ ở đây, tại vì công việc bây giờ của mấy bạn mới bắt đầu. Tại vì một trong những kết quả của những hội thảo này thì mình sẽ ra một cái white paper, thì các bạn ngồi phía sau này là những người chuẩn bị cho cái white paper đi vào trong 2 tháng nữa mình sẽ có cái white paper đó, tức là đúc kết lại tất cả những cái thảo luận của mình có trong 2 ngày thì cho đến bây giờ, đúc kết lại, kiểm tra lại, nghiên cứu lại để đưa ra những kiến nghị rất là cụ thể với là những người làm regulator, những người tôi chỉ nói như vậy là chắc là cũng đủ rồi. Cảm ơn, đặc biệt là cảm ơn tập thể của các anh chị em ở trong văn phòng ở Viện Nghiên cứu Công nghệ và đã hỗ trợ rất là nhiều ở đây. Cảm ơn Huyên, Quang không có ở đây là những người thật sự là làm việc rất là nhiều ở bên JVN để chuẩn bị hội thảo này. Cảm ơn các em rất là nhiều. Cảm ơn các học viên. Tôi rất là hãnh diện với các bạn. Cảm ơn. Nhưng mà mình có bữa ăn tiếp tục được không? Có bữa ăn để mình cùng ăn và chia tay và nói chuyện với nhau thêm nữa. Tôi sẽ thay mặt cho các bạn mở cái việc đó là cái chỗ mình ăn 2 ngày trước mình làm bữa.